Bái kiến thiếu gia. Mấy người là ai? Tôi là cháu gái nuôi của lão gia, được lão gia ủy thác đến đây. Toàn bộ di sản của lão gia sẽ được giao cho ngài. Lão gia là ai? Lão gia là ông chú của ngài. Năm xưa nhà họ Giang bị hãm hại, trước 28 tuổi mà không kết hôn thì sẽ mất mạng. Lão gia để tìm cách hóa giải đã chu du hải ngoại. Tuy đã gây dựng được cơ nghiệp đồ sộ, nhưng cũng vì cách hóa giải đó mà không có con nối dõi. Vì vậy trước khi lâm chung, lão gia đã đặc biệt phái tôi đến giúp đỡ thiếu gia, để bảo toàn huyết mạch nhà họ Giang và để lại cho ngài di sản ngàn tỷ. Di sản bao nhiêu? 1.000 tỷ. Nói chính xác là 17.865 tỷ 9.234.000 chẵn. Đây là thẻ của ngài. Bên trong có 1.000 tỷ tiền mặt, số còn lại là công ty và tài sản. Bất cứ lúc nào cũng có thể chuyển nhượng sang tên ngài. Cô nói khiếm khuyết huyết thống là thật sao? Thật 100%. Và dù ngài có kết hôn, tối đa chỉ có thể duy trì được tuổi thọ 10 năm. Thảo nào mẹ tôi bắt tôi phải cưới vợ. Mai là sinh nhật 28 tuổi của tôi. Ba tôi cũng mất năm 38 tuổi, đúng ngày sinh nhật. Tức là tôi chỉ sống được thêm 10 năm nữa. Cậu đừng lo quá. Nếu cậu quyết định không cần con nối dõi, tôi cũng có thể dùng bí thuật cho cậu, để cậu sống đến tuổi thọ bình thường như lão gia. Nếu không thì đúng là chỉ còn 10 năm. Nhưng cậu yên tâm, tôi nhất định sẽ trong vòng 10 năm giúp cậu tìm ra cách giải. E là hy vọng mong manh rồi. Kẻ thù năm xưa của Giang gia giờ đã biệt tích giang hồ, mà lão gia những năm nay vẫn luôn phát triển ở nước ngoài, nên muốn tìm ra bọn chúng trong nước đúng là phải tính toán lâu dài. Tôi hiểu rồi. Vậy thì tính đường dài vậy. Chuyện huyết thống đúng là phải từ từ. Nhưng mà cái Trương gia này, lũ nhà quê mùa, dám vô lễ với cậu. Mong cậu hạ lệnh cho tôi diệt sạch cả nhà chúng nó. Không cần. Tội tôi phải chịu. Tôi phải tự mình đòi lại. Thiếu gia cậu xem, khu vực này đã được khai thác xong rồi. Sau này sẽ là trụ sở của tập đoàn Long Đằng chúng ta. Tôi đã giữ lại cho cậu 3 căn để cậu làm việc và nghỉ ngơi. Sao công ty người ta đều là cao ốc, mà của mình lại làm thành biệt thự vậy? Cậu không thấy vậy thoải mái hơn sao? Thôi được. Thật ra với thực lực của tập đoàn Long Đằng chúng ta, nhiều việc không cần phải tự mình làm. Có dự án thì giao cho bên B làm, chúng ta chỉ cần xem kết quả là được. Ví dụ như hôm nay, công ty chúng ta đăng dự án thuê ngoài, sẽ có một loạt bên B đến nhận thầu. Bọn họ cũng là bên B hả? Đi điều tra cho tôi 2 người này ngay, xem có phải bên B của tập đoàn mình không. Được, tôi biết rồi. Thiếu gia, họ là người của Kiến Trúc Đại Thịnh, đã bàn xong với công ty mình rồi, nhận thầu một dự án công trình. Hôm nay là ngày ký hợp đồng. Ký hợp đồng hôm nay luôn. Vậy thì hay ho rồi. Giang Phàm, sao cậu lại ở đây? Tôi đến đây tìm việc. Đừng làm mất mặt nữa. Đồ tốt nghiệp cấp 2 đến đây tìm việc. Đây chính là tập đoàn Long Đằng. Học lực yêu cầu tối thiểu cũng là nghiên cứu sinh. Tử Manh, có vài công việc không cần bằng cấp, ví dụ như bảo vệ vệ sinh chẳng hạn. Ra là cậu đến đây là muốn tìm việc trong cửa, quét dọn nhà vệ sinh. Cút ngay cho tôi, đừng làm mất mặt gia đình tôi. Tôi nói cho cậu biết, cậu với Tử Manh tuy là vợ chồng trên danh nghĩa, nhưng việc này truyền ra ngoài thì người ta sẽ biết cô ấy gả cho một tên quét nhà vệ sinh. Thể thống gì nữa, cô ấy gả cho ai liên quan gì đến cậu? Thằng nhãi nói chuyện cho cẩn thận. Hôm nay nếu không phải ở tập đoàn Long Đằng, lão tử xử đẹp cậu. Giang Phàm, đến rồi. Xử đẹp tôi e là cậu không có năng lực đó. Bớt giận. Đây là tập đoàn Long Đằng, không phải công ty của cậu. Không được. Hôm nay cục tức này tôi nuốt không trôi. Cô lập tức gọi điện cho Đại Long, kêu hắn mang vài người đến đây. Hôm nay lão tử muốn phế thằng nhãi này một chân. Chỉ phế một chân thôi sao? Tôi thấy 2 chân cũng phải đánh gãy, cho nó khỏi chạy lung tung được nữa. Đi tìm việc quét dọn nhà vệ sinh, làm mất mặt tôi. Được, vậy thì đánh gãy 2 chân. Đến lúc đó hắn không nhúc nhích được. Chúng ta sẽ cắm sừng hắn ngay trước mặt hắn, xem hắn có tức đến xuất huyết não không. Đồ đáng ghét, giấu xa quá. Tần tổng,
Không ngờ ngài lại đích thân đến ký hợp đồng với tôi. Thật là vinh hạnh. Giới thiệu một chút, đây là Giang Phàm vừa mới vào tập đoàn Long Đằng, sau này sẽ phụ trách nhà thầu của mảng xây dựng. Giang tổng Giang Phàm. Sau này các hạng mục của quý vị sẽ do anh ấy toàn quyền phụ trách. Không thể nào. Điều này không thể nào. Đúng vậy. Cậu, một tên tốt nghiệp cấp 2, sao có thể đến tập đoàn Long Đằng làm việc, còn trở thành Giang tổng nữa chứ? Lại lừa người nữa phải không? Bắt đầu tìm người diễn kịch với cậu rồi phải không? Diễn hay không, không quan trọng. Quan trọng là hạng mục của quý vị bây giờ do tôi toàn quyền phụ trách. Hiền đệ. Không, Giang tổng, mình là người cùng một nhà cả mà. Người một nhà không nhận ra nhau sao? Trước đó là tôi không đúng, mong ngài lượng thứ cho tôi. Mưu toan hối lộ bên A có thể trực tiếp hủy bỏ tư cách hợp tác đấy. Đây không tính là hối lộ, đây là một chút tâm ý của tôi. Giá trị không quá 100 đồng, không cấu thành tội hối lộ. Mày đang sỉ nhục ai đó. Giá trị không quá 100 đồng mày cũng dám tặng. Mày coi thường tao hay là coi thường cả tập đoàn Long Đằng? Giang Phàm đồ đê tiện. Mày dám đánh Đỗ tổng phải không? Mày tin hay không khi chúng tao về làng, từ trên người mày và mẹ mày tao sẽ đòi lại gấp trăm lần. Láo xược. Ở đây có phần mày lên tiếng sao? Đỗ Quảng Thông, mày đánh tao, tao đánh chính là mày. Đồ đàn bà không biết trời cao đất dày, cút ngay cho bố. Giang tổng, chúng ta đừng chấp nhặt với loại đàn bà này, được không? Đỗ tổng thật là khí phách, cầm được buông được. Quá khen. Khen cái con khỉ. Mày vừa đánh chính là vợ tao, vợ trên danh nghĩa của tao đó. Mày đánh cô ta với đánh tao có gì khác nhau? Cái này tôi thấy cậu không muốn hợp tác với Long Đằng. Không, Giang tổng, tôi thật sự không có ý đó. Tôi thật lòng thật dạ muốn hợp tác với quý công ty. Ngài xem, hôm nay tôi đã mang theo con dấu. Chỉ cần ngài gật đầu, tôi sẽ đóng dấu ngay lập tức. Tôi đảm bảo, tôi nhất định sẽ khiến cho quý công ty hài lòng 100%. 100%. Cậu cũng tự tin đấy. Đỗ tổng, nghe nói kiến trúc đại thịnh của ông nhận thầu công trình xây dựng khu chung cư cho Long Đằng, phải không? Đúng, chính là khu chung cư bên hồ đó. Nếu tôi nhớ không nhầm thì chi phí xây dựng khoảng 500 triệu. Đúng, 500 triệu. 500 triệu quá đắt. 400 triệu. Giang tổng, cái này thật sự không làm được. Chúng tôi không có chút lợi nhuận nào. So với lợi nhuận, được hợp tác với Long Đằng, cậu thấy cái nào có lợi hơn? Được, 400 thì 400. Tôi ký. Tăng vốn ứng trước từ 50% lên 80% cũng không vấn đề chứ. 80 thì 80. Tốt. Đỗ tổng quả nhiên là người hào phóng. Tôi sẽ cho người đi lấy hợp đồng ngay. Đợi đã. Giang Phàm, mày dám làm giả bằng cấp. Rõ ràng chỉ tốt nghiệp cấp 2, lại lừa tôi là tiến sĩ. Tao nói cho mày biết, mày bị đuổi việc. Bị đuổi việc. Vậy hợp đồng chúng tôi vừa bàn đương nhiên không tính nữa. Đỗ tổng, ngài xem, tôi cũng không muốn như vậy. Thằng nhãi này, mày cứ đợi đấy. Hôm nay tao không chỉ phế hai chân mày, mà còn cả chân thứ ba của mày nữa. Đỗ Quảng Thông, bỏ ngay cái trò đó đi. Đây là Long Đằng, không phải chỗ cho mày làm can. Vâng. Tân tổng, cô xem hợp đồng này của chúng ta. Hợp đồng? Cậu còn mặt mũi nào nói với tôi về hợp đồng nữa? Vừa rồi tôi quay lại cũng nghe thấy. Dự án 500 triệu, cậu lại chỉ đưa có 400. Cậu coi tập đoàn Long Đằng chúng tôi là kẻ ngu ngốc sao? Tuyệt đối không có. Trời đất chứng giám. Không có. Dự án này sau khi được phía tôi tính toán nhiều mặt, ít nhất cũng cần 420 mới có thể hoàn thành. Nếu cậu làm với 400, vậy chỉ có thể là ăn bớt vật liệu. Đối với bên cậu, tập đoàn Long Đằng chúng tôi nhất quyết không hợp tác. Tân tổng. Xong rồi. Toàn bộ xong rồi. Cạn ly.
Thiếu gia, lần sau có chuyện vui như vậy, nhất định phải nhớ mang theo tôi, không thành vấn đề, cô diễn thật đỉnh. Sao có thể so với ngài, tôi thấy lúc đó ngài tát Đỗ Quảng Thông mấy cái. Hắn ta không dám hé răng chỉ biết cười trừ. Tôi suýt nữa thì cười thành tiếng, nếu cô dám cười thành tiếng, làm hỏng kịch bản của thiếu gia, xem tôi xử lý cô thế nào. Ông chủ, cậu dẫn tôi đến lớp bồi dưỡng diễn xuất, học hỏi một chút. Nếu lần sau lại diễn cùng thiếu gia, tôi lỡ miệng thì sao? Cô mơ tưởng hão huyền, còn muốn làm việc không? Thiếu gia, kỳ thực không cần thiết phải tốn công như vậy. Chỉ cần một câu nói của ngài, tôi bảo đảm trong vòng 3 ngày khiến công ty của Đỗ Quảng Thông phá sản, khiến bản thân hắn ta khuynh ra bại sản. Tôi đã nói rồi, hắn làm nhục tôi thì cũng thôi, dám làm nhục mẫu thân tôi phải đích thân khiến bọn họ trả giá. Thiếu gia, đây là toàn bộ tư liệu của Kiến trúc Đại Thịnh. Nghiệp vụ chủ yếu của bọn họ là nhận thầu một số công trình kiến trúc, nuôi dưỡng một đám thuộc hạ. Công ty như thế này, bên dưới đều không sạch sẽ lắm, quả thực là vậy. Mấy năm nay, bọn họ dựa vào người đông thế mạnh, cướp không ít công trình, mới có quy mô như hiện tại. Tuy nhiên muốn xử lý bọn họ có rất nhiều phương pháp. Một cái tố cáo thực danh là đủ rồi, không? Tôi muốn chơi đùa với bọn họ từ từ. Đúng rồi. Trước đó, bảo cô đón mẫu thân tôi tới, sắp xếp ở biệt thự. Làm thế nào rồi? Phu nhân không muốn đến. Tuy nhiên, tôi cũng đề nghị thiếu gia để người ở lại quê nhà. Ý gì vậy? Cổ trạch Giang gia được xây dựng vào thời Minh Triều, âm hợp với một quy luật nào đó mà tôi không hiểu rõ lắm. Cổ trạch Giang gia cần phải có người trấn giữ qua các đời, nếu không sẽ xuất hiện đại họa. Đại họa? Nói rõ hơn đi. Cụ thể tôi cũng không dám chắc, nhưng tôi mơ hồ cảm thấy có lẽ là liên quan đến khiếm khuyết huyết mạch của Giang gia, cho nên phu nhân mới không muốn rời đi. Tôi cũng không tiện ép buộc. Tuy nhiên, về phần chi tiết trong đó, tôi nghĩ nếu thiếu gia có thời gian nên đi hỏi phu nhân. Liên quan đến huyết mạch nhà họ Giang, vậy thì phải về xem sao. Chuẩn bị xe đi. Vâng. Đồ đáng ghét, gọi tôi gấp vậy có chuyện gì? Hôm qua chưa ký được hợp đồng của tập đoàn Long Đằng, ảnh hưởng rất lớn đến công ty. Nhiều người trông cậy vào tôi, nên tôi phải giành được dự án này. Vậy tôi có thể làm gì cho ngài? Thông minh. Chuyện này thật sự cần cô giúp. Cái vòng ngọc của lão Giang gia có nhân vật lớn để ý rồi. Cái vòng này có thể đổi được mấy công trình đấy. Ok, tôi sẽ lấy nó cho ngài sớm nhất có thể. Tốt, sau khi việc thành, tôi cho cô chừng này. Xui ra, Tử Manh, sao hai người lại đến đây? Chị này, dù sao chúng ta cũng là xui ra mà. Tôi đến chơi thôi, chuyện thường thôi mà. Chuyện thường, không còn gì thường hơn. Nhanh, mời vào nhà. Không cần đâu, nói chuyện ở sân là được rồi. Tử Manh cô đây là... Tôi nói thẳng luôn. Nghe nói, nhà họ Giang các cô có cái vòng ngọc gia truyền. Giờ tôi và Giang Phàm đã kết hôn rồi, thì cái vòng đó có phải nên truyền cho tôi không? Tử Manh, nhà chúng tôi đúng là có món đồ đó, nhưng quy củ là con dâu sinh con rồi mới được truyền lại. Quy củ gì chứ? Tôi hỏi cô, có đưa thứ đó cho tôi không? Bây giờ không được. Cô nên suy nghĩ cho kỹ. Nếu không đưa thứ này cho tôi sẽ không vui. Mà nếu tôi không vui, thì biết đâu ngày mai tôi và Giang Phàm này sẽ ly hôn đấy. Cái gì? Ly hôn? Đúng, tôi thấy rồi. Cái thằng Giang Phàm này, nó đúng là đồ bỏ đi. Tử Manh nhà chúng tôi là đóa hoa thơm cắm bãi phân châu. Xui ra, Tử Manh và Giang Phàm mới cưới được mấy ngày. Đúng vậy, chính vì mới cưới mấy ngày nên mới dễ ly hôn. Nếu lâu rồi có con rồi, lúc đó chúng tôi chẳng phải quỳ xuống cầu xin cô sao? Mẹ, đừng nói nhảm với bà ta nữa. Tôi hỏi lần cuối, là đưa đồ hay là ly hôn? Ly hôn. Lúc trước đúng là mù mắt rồi, mới cưới phải loại đàn bà như cô. Mới cưới được có mấy ngày mà cô đã công khai cặp kè với thằng khác.
Hôm nay cô không nói ly hôn thì tôi cũng phải nói. Giang Phàm, anh vu khống. Tử Manh nhà chúng tôi là người đàng hoàng, con gái trong trắng. Anh dám bôi nhọ cô ấy? Tôi bôi nhọ cô ta sao? Bà cũng không vào thành dò hỏi xem cô ta đã làm những chuyện gì. Vào thành dò hỏi? Thành phố này lớn như vậy, cậu tưởng như chỗ nhỏ, chuyện hai câu miệng lưỡi người người đều biết sao? Giang Phàm, tôi cảnh cáo cậu, đừng nói bậy bạ. Nói bậy bạ? Cô nói xem, trước đó cô đi với Đỗ Quảng Thông, hai người cùng đến tập đoàn Long Đằng là để làm gì? Nói không ra được chữ gì. Tôi nói cho cô biết, cô mau ký nó cho tôi không muốn nói nhảm với cô. Con trai Tử Manh thật sự. Mau ký tên cho tôi. Tôi nói cho cô biết, đừng làm bẩn sân nhà họ Giang chúng tôi. Nhà họ Giang các người đã tan hoang thành cái dạng này rồi, còn phải chê người tôi bẩn sao? Giang gia kia, cô muốn đuổi chúng tôi đi sao? Tôi không đuổi các người đi, còn giữ các người ở lại ăn cơm hay sao? Các người làm ra chuyện mất mặt như vậy, còn muốn tôi xem các người là khách quý? Mơ đi. Cô quá đáng rồi, quá đáng. Tôi còn cho cô xem cái gì là quá đáng. Thưa đồng bào thân mến, bà con cô bác ơi, mau đến xem nhà Trương họ kìa. Nhà họ Giang kia, cô đừng làm chuyện tuyệt tình như vậy. Cẩn thận tôi, chó cùng rứt dậu với cô, chó cùng rứt dậu. Cô muốn làm gì? Tôi nói cho cô biết, khi đó Giang Quốc Thái qua đời, không có chỗ mai táng, là mượn đất nhà họ Trương chúng tôi. Cô hôm nay dám ở đây nói hư nói vượt, tôi sẽ thu hồi mảnh đất này lại. Cô dám? Có gì không dám. Chỉ cô được quá đáng, còn tôi thì lại không sao. La lên, cứ tiếp tục la lên. Tôi không tin, tôi chỉ không được cô. Mẹ, rốt cuộc chuyện này là sao? Lúc ba con mất, chúng ta đúng là đã mượn mảnh đất nhà họ Trương. Chuyện này con hẳn là biết chứ. Nơi đó rất quan trọng, nhất định không được động vào, liên quan đến huyết mạch. Sao? Bây giờ còn rảnh rỗi nói chuyện riêng? Tôi nói lại với cậu một lần nữa, bây giờ ly hôn hay không là do Tử Manh chúng tôi quyết định. Bây giờ chưa vội ly hôn đâu, nhưng chiếc vòng đó tôi hôm nay nhất định phải lấy được. Đưa hay không đưa? Vòng có thể đưa cho các người, nhưng các người nhất định phải viết giấy bảo đảm. Bảo đảm cái gì? Bảo đảm trong vòng 10 năm mảnh đất đó cho chúng tôi sử dụng, sau này không được nhắc lại chuyện thu hồi. Chỉ cần lấy vòng lại, những chuyện này đều dễ nói. Được, tôi lấy cho cô. Giấy bảo đảm đâu? Một tay giao tiền, một tay giao đồ. Ai biết vòng của cô là thật hay giả? Tôi chẳng phải xác nhận một chút sao? Đúng vậy, nhỡ đâu cô lôi đồ giả ra lừa gạt chúng tôi, vậy phải làm sao? Nhà họ Giang chúng tôi đường đường chính chính, không thể làm ra loại chuyện bị ổi này. Thật nực cười. Miệng thì nói đường hoàng, sau lưng lại làm chuyện mờ ám thất đức. Ai mà biết được? Nhỡ đâu là đồ giả, chúng tôi biết kêu quan ở đâu. Vậy theo các người nên xử lý thế nào? Đương nhiên là tôi cầm vòng trước, tìm người giám định. Nếu không có vấn đề gì, tôi sẽ bảo mẹ tôi ký giấy bảo đảm cho cậu. Không thể nào. Ai biết được sau khi các người cầm vòng đi, có chịu viết giấy bảo đảm hay không? Hay là thế này, tôi tìm người đến đây giám định, nếu không có vấn đề thì một tay giao tiền, một tay giao hàng. Không được, người cậu tìm chúng tôi không yên tâm. Vậy cô nói xem xử lý thế nào? Thế này đi, vòng tôi cầm trước, nhưng việc giám định cần 3 ngày. Chúng tôi có thể ký trước một giấy bảo đảm hoãn kỳ. Nếu món đồ không có vấn đề, 3 ngày sau giấy bảo đảm sẽ có hiệu lực. Hoãn kỳ, tôi không tin nổi. Giang Phàm, cậu hãy suy nghĩ cho kỹ. Cậu bây giờ không đưa vòng cho tôi, đến lúc đó cậu quỳ xuống cầu xin tôi cũng sẽ không để mẹ tôi ký giấy bảo đảm cho cậu đâu. Đây, cầm lấy. Khoan đã. Bà già, bà quỳ xuống cho tôi. Trương Tử Manh cô có ý gì? Tôi có ý gì sao? Ý trên mặt chữ thôi. Cậu không hiểu tiếng người sao? Đó là tiếng người sao? Bảo mẹ tôi quỳ xuống. Cô không sợ bị giảm thọ sao? Cứ nói vậy đó. Cậu cắn tôi đi. Tôi nói cho cậu biết, Giang Phàm, hôm nay không chỉ mẹ cậu mà cả cậu nữa đều phải quỳ xuống cho tôi. Nếu không, vòng này tôi không nhận nữa. Ai cho cô cái gan nói câu đó? Đương nhiên là tôi cho.
Giang Phàm, tôi nói cho cậu biết, đất khu Bắc Thành đã bị tôi mua hết rồi. Bây giờ tôi có thể gọi người san bằng mộ bố cậu bất cứ lúc nào. Cái gì? Đó không phải đất nhà họ Trương sao? Sao lại bị cậu mua được? Đúng vậy, tôi đã bán mảnh đất núi của nhà họ Trương chúng tôi cho Đỗ tổng. Cậu ta đã trả bằng tiền tươi thóc thật đó. Giang Phàm, tôi đã nói với cậu rồi, người đắc tội với tôi nhất định phải trả giá. Lúc trước ở tập đoàn Long Đằng, cậu coi tôi như khỉ mà trêu đùa. Sao cậu không nghĩ sẽ có ngày hôm nay? Đỗ Quảng Thông, tôi khuyên cậu nên thận trọng một chút. Thận trọng? Cậu dám bảo tôi thận trọng? Giang Phàm, cậu thật sự nghĩ mình là nhân vật chính sao? Dám bảo tôi thận trọng? Được, hôm nay tôi cứ kiêu ngạo đó, tôi xem cậu làm gì được tôi. Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng tại phim châu Á. Alo, điều ngay 2 máy xúc tới đây, san bằng cho tôi mộ phần Giang Quốc Thái. Đừng mà. Đỗ tổng, ngài đại nhân đại lượng, đừng chấp nhặt với hắn. Nghịch tử, còn không mau quỳ xuống. Mẹ, mau quỳ xuống. Ngoan nào. Đỗ Quảng Thông, cậu nhất định phải làm vậy sao? Sao cơ? Giờ thì biết sợ rồi chứ. Tôi nói cho cậu biết, hôm nay tôi cứ muốn làm như vậy đấy. Cậu bắt buộc phải quỳ ngay ngắn trước mặt tôi. Hy vọng cậu có thể nhớ kỹ cảnh tượng hôm nay. Đỗ tổng, ngài xem, Giang Phàm nhà chúng tôi đã quỳ xuống cho ngài rồi. Cậu ta thật lòng biết lỗi rồi. Xin ngài hãy thu hồi mệnh lệnh, hãy giữ lại mộ phần của cha cậu ấy. Muốn tôi giữ lại mộ phần Giang Quốc Thái không phải là không được. Ngài cứ ra điều kiện, chỉ cần chúng tôi làm được, tuyệt đối không nói hai lời. Bà muốn tôi ra điều kiện, vậy điều kiện của tôi là dựa theo yêu cầu của Tử Manh mà thực hiện. Yêu cầu của Tử Manh? Lão già này chẳng lẽ bị lẫn rồi sao? Tôi vừa mới nói với bà rồi, bảo bà quỳ xuống, 2 tay dâng vòng ngọc cho tôi. Nhanh thế đã quên rồi. Trương Tử Manh, cô đừng có quá đáng. Quá đáng? Cậu nói tôi quá đáng? Tôi còn quá đáng hơn nữa cơ. Bỏ lại đây, dâng vòng ngọc cho tôi. Trương Tử Manh, nếu cô chán sống, tôi sẽ tiễn cô về chầu trời ngay bây giờ. Mau bỏ xuống. Có phải con muốn chọc mẹ tức đứng tim phải không? Một màn mẫu tử tình thâm cảm động. Nhưng mà cậu con trai này hình như có chút không phục. Không có Đỗ tổng, chúng tôi tuyệt đối không có. Không có thì còn chần chừ gì nữa. Mau bỏ lại đây, dâng vòng ngọc cho Tử Manh. Được. Bất kể cô dùng cách gì, tôi muốn có ngay toàn bộ quyền sở hữu mảnh đất ở Bắc Thành. Tôi sẽ đi làm ngay. Tôi là Giang Mộ Hàn, quản lý cấp cao lý ở Bắc Thành phải không? Dự án chục tỷ lần trước ngài nói, tập đoàn Long Đằng chúng tôi đã đầu tư rồi. Nhưng tôi có một yêu cầu, chuyển ngay một khu đất vùng núi ở Bắc Thành cho công ty chúng tôi. Được, tôi chờ tin của cậu. Đây là vòng ngọc gia truyền của chúng tôi, xin hãy nhận cho. Ngay từ đầu ngoan ngoãn giao vòng ngọc ra thì đã không có chuyện này rồi. Giờ thì quỳ xuống cầu xin tôi. Để tôi nói nhé, Giang gia các người đúng là hèn hạ. Điếc hay sao? Nói, Giang gia các người có phải hèn hạ không? Phải, chúng tôi hèn hạ. Tôi nói thêm nhé, các người không chỉ hèn hạ mà còn như loài chó nữa. Bây giờ quỳ xuống xin tôi nhận lấy vòng ngọc này. Cũng được. Vậy thì
Bà rủa vài tiếng cho tôi nghe thử. Tôi nghe thấy thoải mái rồi. Có lẽ sẽ miễn cưỡng nhận lấy cái vòng tay nát này. Kêu đi. Sao không kêu đi? Kêu lên. Thiếu gia, giấy tờ đất sẽ được đưa đến ngay. Giang Phàm, cậu muốn làm gì? Mau bỏ xuống. Đứa nhỏ này sao lại không nghe lời như vậy? Đừng làm liều, con hiểu không? Mẹ sẽ không gây ra chuyện gì đâu. Thật sao? Vô cùng chắc chắn. Bọn người ức hiếp chúng tôi. Tôi nói cho các người biết, hôm nay không một ai được rời khỏi đây. Giang Phàm, cậu đừng làm bậy. Tôi chỉ cần một cuộc điện thoại, tôi sẽ san bằng bộ của cha cậu. Tôi nói cho các người hay, các người phải nghĩ đến hậu quả. Đúng đó Giang Phàm. Cậu có biết đắc tội với Đỗ Tổng, các cậu sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Tôi đã suy nghĩ rất kỹ rồi. Nếu các người muốn rời khỏi đây, dù không mất mạng cũng phải mất một lớp da. Giang Phàm, đến nói chuyện một chút. Mẹ, chuyện gì vậy? Vấn đề huyết mạch nhà họ Giang. Chuyện này chắc con biết rồi chứ? Con biết rồi. Giang Mộ Hàn bên Thức gia đã đến, kể hết những gì cô ấy biết cho con nghe. Mẹ, mấy đời nhà chúng ta thật sự vẫn chưa tìm được cách hóa giải sao? Biện pháp tốt nhất hiện tại, giống như Thúc gia của con, tự tuyệt tử tuyệt tôn để đổi lấy tuổi thọ. Tuy nhiên, cha con cũng từng nói, còn một khả năng nữa. Khả năng gì? Chính là bắt được kẻ hại nhà họ Giang chúng ta, dùng toàn bộ máu của hắn làm tế phẩm, tẩy sạch lời nguyền huyết mạch nhà họ Giang. Năm đó rốt cuộc là ai hại nhà chúng ta? Nếu tôi đoán không nhầm, hẳn là ngũ độc nhất mạch. Ngũ độc nhất mạch? Đó là thứ gì vậy? Bọn chúng là một đám tà môn ngoại đạo chuyên nuôi dưỡng độc cổ, có thủ oán với nhà họ Giang chúng ta. 100 năm trước, nhà họ Giang chúng ta quy ẩn sơn lâm, thoái ẩn giang hồ. Không ngờ lại bị bọn chúng tìm thấy. Nhưng còn bọn chúng thì sao? Bọn chúng ở đâu? Bọn chúng trong xã hội hiện nay rất khác với trước đây. Bọn chúng bây giờ chia 5 xẻ 7, đã ẩn náu rồi. Không có một chút dấu vết nào sao? Cũng không hẳn. 12 năm trước, cha của con đã phát hiện ra dấu vết ở nhà họ Đỗ. Nhà họ Đỗ? Nhà họ Đỗ nào? Ngoài Kiến Trúc Đại Thịnh, địa phương này còn có nhà họ Đỗ nào nữa? Đỗ Quảng Thông. Thật là trùng hợp. Thiếu gia đã điều tra rõ ràng, nhà họ Đỗ quả thực là dưới sự giúp đỡ của một số người ngoại lai mới thành lập Kiến Trúc Đại Thịnh. Nghe nói những người ngoại lai này đến từ vùng Tây Nam. Chắc chắn không sai rồi. Nhà họ Đỗ rất có thể chính là thế lực của ngũ độc nhất mạch. Vậy giờ chúng ta phải làm sao? Có cần tôi trực tiếp phá hủy Kiến Trúc Đại Thịnh không? Dụ bọn chúng ra? Không được. Làm như vậy sẽ đánh rắn động cỏ. Trực tiếp phá hủy Kiến Trúc Đại Thịnh, bọn chúng sẽ càng ẩn náu kỹ hơn. Mục tiêu của chúng ta là phải dụ ra thế lực của ngũ độc nhất mạch. Hơn nữa, phải làm cho vạn sự chu toàn. Ý của thiếu gia là, tôi thấy nhất định phải dẫn rắn ra khỏi hang. Dẫn rắn ra khỏi hang sao? Đúng. Chỉ khi Kiến Trúc Đại Thịnh lâm vào nguy cơ và không thể tự cứu được, thì bọn chúng mới cầu cứu bên ngoài. Nếu nhà họ Đỗ thật sự có quan hệ với ngũ độc nhất mạch, thì chắc chắn sẽ cầu cứu đến bên đó. Thiếu gia cần tôi làm gì? Cô tạm thời không cần ra tay. Như vậy đi, cô trước tiên cho tôi đủ ngân sách. Tôi muốn đích thân vào Kiến Trúc Đại Thịnh, từ từ chơi với Đỗ Quảng Thông. Vâng thiếu gia. Thông báo tuyển bảo vệ. Anh bạn, cậu xem với điều kiện của tôi, có thể đến ứng tuyển bảo vệ không? Bảo vệ của Kiến Trúc Đại Thịnh chúng tôi đều là những người dám đánh dám xông pha. Cậu làm được không? Được, tuyệt đối được. Đừng có hô hào khẩu hiệu vang trời. Đến lúc thật sự có chuyện thì đứa nào đứa nấy chạy còn nhanh hơn cả thỏ.
Anh bạn, tôi không giống bọn họ. Có chuyện tôi thật sự xông lên. Được rồi, anh bạn, cậu là người làm được việc. Tôi nhìn ra rồi, cậu đợi chút. Để tôi đi gọi quản lý của chúng tôi ra cho cậu. Được rồi, cảm ơn. Anh bạn, đây là lão đại an ninh của chúng tôi. Chào quản lý. Dễ ấy mà. Đã là người quen giới thiệu. Vậy thì ngày mai đến làm việc đi. Cảm ơn quản lý. Giới thiệu với mọi người, vị huynh đệ này tên là Giang Phàm, tính tình hào sảng. Mọi người đừng vì cậu ấy là người mới đến mà ngấm ngầm chơi xấu, giở trò bịp bợm. Nghe rõ chưa? Rõ rồi. Đều chưa ăn cơm sao? To lên, lão đại, không cần miễn cưỡng. Tiểu đệ mới đến, có chút quà nhỏ cho các huynh đệ, mong mọi người nhận cho. Lại đây. Đúng là huynh đệ tôi hào phóng. Sau này chuyện của Giang huynh đệ chính là chuyện của tôi, nhất định rồi. Không cần phải nói. Ta làm đi ăn lẩu nhé, để tiếp đón cho Giang huynh đệ. Đã biết. Thôi, giải tán đi. Giang huynh đệ, đi theo tôi sắp xếp vị trí cho cậu. Sau này, cậu cứ đứng gác ở đây, chỗ này ít người, mỗi ngày đứng 4 tiếng thôi. Ta làm cùng nhau đi uống rượu nhé. Được. Cảm ơn quản lý. Giang Phàm. Thật sự là cậu sao? Tử Manh, mau lại xem. Đây chẳng phải Giang Phàm sao? Đồ đê tiện. Cậu chẳng phải rất tài giỏi sao? Đóng cửa đánh chúng tôi, giờ còn mặt mũi đến làm bảo vệ sao? Đỗ tổng, đuổi việc hắn, bảo hắn cút đi. Đuổi việc hắn thì chán chết. Để hắn lại làm cờ hó sai vặt cho chúng ta. Cũng được. Đuổi việc thì quá hời cho hắn. Cậu quỳ xuống cho tôi. Đồ ngu. Cậu nói gì đó? Tôi nói cô là đồ ngu. Cớ gì phải quỳ xuống cho cô? Nơi này là tôi đến làm thuê, cùng lắm thì từ chức. Cớ gì phải chịu cục tức này? Cậu có thể đi, nhưng chỉ cần tôi không đồng ý, cậu đừng hòng đi được. Đỗ Quảng Thông, cậu lấy đâu ra cái gan hùng nói câu đó? Tôi lấy đâu ra cái gan hùng? Chốc nữa cậu sẽ biết. Đi thôi Tử Manh, đừng có động tay động chân với tôi. Alo, thiếu gia, không hay rồi. Phu nhân đột nhiên ngã bệnh, cấp cứu cần truyền máu. Cái gì? Biểu hiện bên ngoài của phu nhân là máu bị khô cạn, cần phải truyền máu để duy trì dấu hiệu sinh tồn. Tôi nghi ngờ là thủ đoạn của ngũ độc nhất mạch. Giờ không quản được nhiều như vậy, trước tiên truyền máu cho mẹ tôi. Nhưng nhóm máu của phu nhân rất đặc biệt, là nhóm máu gấu trúc, 1000 người mới có một. Tôi đã tra khắp tất cả hồ sơ, ở địa phương chỉ có một người có. Ai? Tống Chí Tú, chính là mẹ của Trương Tử Manh, mẹ vợ trên danh nghĩa của ngài. Cái gì? Tử Manh, tôi tìm nàng có việc. Không, về với tôi, buông tôi ra. Bảo cậu buông ra cậu không nghe thấy sao? Đỗ Quảng Thông, tôi tìm Trương Tử Manh, không liên quan đến cậu. Cậu nói không liên quan là không liên quan sao? Tôi nói cho cậu biết, hiện giờ trong bụng Trương Tử Manh đang mang cốt nhục của ông nội cậu là tôi đây. Cái gì? Đôi mèo mà gà đồng các người. Chúng tôi chính là mèo mà gà đồng. Thì đã sao? Cậu cắn tôi sao? Chiếc sừng này có nặng đầu lắm không? Được, Đỗ Quảng Thông, cậu giỏi lắm. Tôi đương nhiên là giỏi. Nếu không thì người vợ cậu cưới hỏi đàng hoàng. Sao lại leo lên giường tôi? Nhẹ thôi, đồ quỷ. Cẩn thận tôi động thai. Được lắm. Các người đều giỏi cả. Giờ tôi không rảnh nói mấy chuyện này. Trương Tử Manh, mau về nhà với tôi. Đi gọi mẹ cô đến bệnh viện truyền máu cho mẹ tôi. Cái gì? Mẹ cậu cần truyền máu liên quan gì đến tôi? Cậu truyền máu của chính mình đi. Chỉ máu của mẹ cô hợp với máu của mẹ tôi, máu của người khác đều không được. Chỉ có máu của mẹ tôi mới dùng được. Đồ đê tiện.
Cậu cũng có ngày hôm nay. Tôi nói cho cậu biết. Cậu bây giờ quỳ xuống xin lỗi bà đây. Tôi sẽ đáp ứng yêu cầu của cậu. Hôm trước lúc nhốt chúng tôi trong nhà, lúc đánh chúng tôi, sao không nghĩ tới có ngày hôm nay chứ? Được, trước đây đều là lỗi của tôi. Tôi xin lỗi các người. Cậu xin lỗi kiểu vậy hả? Quỳ xuống. Trước đây đều là lỗi của tôi. Trương Tử Manh, chỉ cần cô bằng lòng đáp ứng truyền máu cho mẹ tôi, bất kể yêu cầu gì tôi cũng đáp ứng cô. Bây giờ xin lỗi, muộn rồi. Dù sao hai người cũng từng là vợ chồng, phải cho người ta một cơ hội chứ phải không? Phim được dịch, thuyết minh và lồng Cậu có yêu cầu gì? Châu Á. Yêu cầu của tôi rất đơn giản. Từ đây trôi qua. Được, tôi chui. Bây giờ được chưa? Mới có bằng đấy thôi mà. Giang Phàm, cậu đừng tưởng bọn tôi dễ dàng đáp ứng cậu như vậy. Cậu còn yêu cầu gì nữa, cùng đưa ra hết đi. Được, vậy đi. Cậu làm tôi ngại quá. Vậy, tôi có một nguyện vọng nho nhỏ. Cậu chỉ cần thỏa mãn tôi, chúng tôi sẽ đáp ứng. Cậu nói đi. Tôi còn chưa từng thử trước mặt chồng người ta lên giường với vợ hắn. Thế nào? Để tôi thử một chút. Cái mùi vị bị cắm sừng. Cơm rồi sao? Nói. Được, tôi đáp ứng cậu. Đợi đó, để tôi tặng cậu một chiếc sừng. Cậu phải luôn đeo cho tôi. Nghe thấy không? Nhớ kỹ, mỗi ngày đúng giờ đi làm. Ngoan ngoãn làm cờ hó nhé. Ngày tháng sau này của chúng ta còn dài lắm. Chúng ta từ từ chơi. Đỗ Quảng Thông, cậu cứ chờ đấy cho tôi. Thiếu gia, tình hình bên phu nhân đã ổn định. Nhưng tình hình giống như Đỗ Quảng Thông nói, cứ cách một khoảng thời gian lại phải truyền máu một lần nữa. Mẹ tôi thân thể vẫn luôn rất tốt. Lần này đột nhiên đổ bệnh, bên trong chắc chắn có nguyên nhân. Chắc hẳn là người của Ngũ Độc Nhất Mạch ra tay rồi. Hơn nữa tôi nghi ngờ bọn họ bây giờ đang ở chỗ Đỗ Quảng Thông. Vậy thì phái người theo dõi Đỗ Quảng Thông cho tôi lập tức sắp xếp người. Còn nữa, tăng cường sự xâm nhập vào tập đoàn Đại Thịnh. Bắt buộc phải tiến hành đồng bộ, ép người của Ngũ Độc Nhất Mạch ra ngoài. Vâng. Vào đi. Quản lý, có người nhờ tôi tìm ngài nói chuyện chút. Chuyện gì vậy? Ngồi đi. Quản lý, ngài có biết tập đoàn Long Đằng không? Chính là cái công ty dùng cả khu biệt thự làm văn phòng đó. Tập đoàn Long Đằng. Biết chứ, sao lại không biết? Sao vậy? Anh quen người bên đó sao? Phải, bên đó có một phó tổng tên là Tần Vãn Xuân. Chúng tôi tình cờ quen biết nhau. Gần đây tôi nghe nói rằng cô ấy đang tái cơ cấu lại bộ phận bảo vệ. Tôi nghĩ anh sẽ có hứng thú. Tái cơ cấu lại bộ phận bảo vệ? Ý là sao? Là họ thấy bảo vệ bên đó không tốt, muốn thay toàn bộ một lượt. Tôi nghĩ chẳng phải là anh đang lãnh đạo một bộ phận bảo vệ sao? Hay là chúng ta cùng qua đó? Bên đó nói rồi, nếu chúng ta cùng qua đó, đãi ngộ của mọi người sẽ được tăng gấp 3 lần hiện tại. Thật sự gấp 3 sao? Chắc chắn mà. Tần tổng Tần Vãn Xuân đang ở quán cà phê ngoài kia đợi hồi âm của tôi đấy. Nếu anh thấy cần thiết, tôi sẽ đưa anh qua đó nói chuyện. Đi, nói chuyện thử xem. Được, mời anh. Tôi đại diện cho tập đoàn Long Đằng hoan nghênh mọi người gia nhập. Tần tổng khách sáo rồi. Sau này ở tập đoàn Long Đằng, tôi và anh em của tôi nhất định sẽ nghe theo sự chỉ huy của ngài. Ngài chỉ đến đâu, chúng tôi sẽ đánh đến đó. Tốt. Là thế này,
Trước đó cũng đã nói với các anh rồi, bộ phận bảo vệ cũ của chúng tôi vẫn chưa rút đi, vì vậy tạm thời các anh chưa thể qua đây được. Nhưng hôm nay đã ký hợp đồng rồi, vậy nên lương từ hôm nay sẽ bắt đầu tính cho các anh. Còn về sau sẽ sắp xếp như thế nào ở kiến trúc Đại Thịnh, tất cả nghe theo Giang tổng. Ngài yên tâm, tôi nhất định sẽ phối hợp với Giang lão, không Giang tổng. Tôi nhất định sẽ phối hợp với Giang tổng, hoàn thành tốt nhiệm vụ của chúng ta, được làm việc tốt nhé. Sẽ tăng thêm cho các anh một nửa lương nữa, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Được, vậy anh đi làm việc trước đi. Vâng, tôi còn có chút việc cần bàn với Giang Phàm, vậy ngài cứ bận việc của mình. Ngoài bộ phận bảo vệ ra, các bộ phận khác thì sao rồi? Hiện tại ngoài bộ phận tài vụ, các bộ phận khác đều đã ký rồi, bao gồm tất cả các phó tổng của công ty họ. Nói cách khác, hiện tại kiến trúc Đại Thịnh, ngoài bộ phận tài vụ, đều là người của chúng ta rồi. Đúng vậy. Thiếu gia, bước tiếp theo ngài có sắp xếp gì không? Đương nhiên là chơi đùa với Đỗ Quảng Thông cho đã. Có chuyện gì đây? Xin lỗi Đỗ tổng, xe của ngài không được vào. Anh có nhầm lẫn gì không vậy? Đây là công ty của tôi, bãi đậu xe của tôi, mà tôi không được vào sao? Xin lỗi Đỗ tổng, sáng nay bộ phận hành chính vừa ra thông báo, nói rằng những xe không có giấy phép thông hành đều không được vào. Vậy anh mau lấy cho tôi một cái giấy phép thông hành đi. Xin lỗi Đỗ tổng, chúng tôi không có cái quyền cấp cho ngài thẻ thông hành. Vậy thì bảo tiểu Hứa bên hành chính mang cho tôi một cái. Tôi đang làm việc mà, không mang được cho ngài. Mày có bị đần độn không hả? Tao là sếp, tao bảo mày đi là mày phải đi càm ràm cái gì? Dạ xin lỗi Đỗ tổng, an ninh bên chúng tôi có quy định không được tự ý rời khỏi vị trí. Nếu tự ý rời khỏi vị trí sẽ bị trừ 3 ngày lương. Tôi... Được rồi, tôi gọi cho Hứa Chân Chân. Hứa Chân Chân, cô có phải là người không vậy? Giờ tôi vào công ty của mình mà cũng không được thẻ thông hành. Tôi biết rồi, vậy thì mau mang cho tôi một cái. Bây giờ người ta không cho tôi vào, người ta bảo phải có thẻ thông hành mới cho tôi vào. Bây giờ đó... Cái gì? Im xong rồi. Vậy thì mau lên cho tôi. Tôi nói cho cô biết, hôm nay nếu cô không làm rõ việc này, tất cả các cô đều cút hết đi. Tôi nói cho anh biết, tôi là ông chủ của công ty này. Bây giờ anh không cho tôi vào, anh còn muốn làm nữa không? Mau dọn đồ đạc cho tôi, cút đi. Dạ xin lỗi Đỗ tổng, cái này an ninh bên chúng tôi thuộc về bộ phận hành chính quản lý. Nếu ngài muốn đuổi việc tôi, ngài phải bảo bộ phận hành chính gửi thông báo cho chúng tôi mới được. Được, bộ phận hành chính phải không? Anh sẽ nhận được thông báo ngay lập tức. Alo bộ phận hành chính, tôi cho các người 2 phút, cử một người xuống đây. Quá thời gian này, tất cả các người đều không cần làm nữa. Cái gì? Uống cà phê người ta tặng, bị tiêu chảy tất cả đều phải vào bệnh viện rồi. Được rồi, hôm nay tôi ra khỏi nhà đúng là không xem ngày. Đỗ tổng, thật ngại quá. Người ăn mặc lôi thôi không được vào. Tôi ăn mặc lôi thôi chỗ nào? Được rồi, để tôi dạy cho anh biết. Áo này của hãng Chanel, áo khoác cao cấp. Đây là quần LV, giày là McQueen. Anh nói cho tôi biết tôi ăn mặc lôi thôi chỗ nào? Xin lỗi Đỗ tổng, ngài nói với tôi những thứ này, tôi cái gì cũng không biết. Tôi là bảo vệ, chưa từng thấy những thứ như thế này. Tôi đến đây để làm việc, không phải để chịu đòn của anh. Nếu anh muốn chơi, tôi chiều. Biết tôi trước đây làm gì không? Khi tôi ra quyền, kết quả của anh chỉ có 2 chữ: nằm xuống. Ngay lập tức đuổi việc tên bảo vệ đang đứng gác bên ngoài cho tôi. Vâng Đỗ tổng, tôi sẽ đi thông báo cho bộ phận hành chính ngay. Thông báo cái gì mà thông báo? Trực tiếp tìm phó tổng hành chính, bảo ông ta ký tên. Xin lỗi Đỗ tổng, ngài quên rồi, phó tổng hành chính bị viêm ruột thừa đang nằm viện, gần đây không thể đến công ty. Vậy thì tìm tổng giám đốc đóng dấu cho tên bảo vệ đó cút xéo cho tôi. Đỗ tổng, con dấu của văn phòng tổng tài bị bộ phận tài vụ mang đi công tác rồi. Nếu họ trở về, tôi sẽ báo cho họ ngay. Ý cô là sao?
Là có ý gì? Phim được dịch, thuyết minh Tôi là và ông chủ lồng công ty tiếng này. tại phim châu Á. Muốn sa thải một tên bảo vệ mà còn không sa thải được nữa hả? Vâng. Theo đúng trình tự thì không thể làm theo quy trình này được. Tôi bị đánh. Tôi bị bảo vệ của chính công ty mình đánh. Cô nói cho tôi biết tôi không thể sa thải hắn được. Tôi nuôi mấy người là để làm gì hả? Xin lỗi Đỗ Tổng, lát nữa sẽ bảo Phó Tổng Hành chính chỉnh đốn lại mạnh mẽ, đơn giản hóa quy trình. Còn lát nữa, tôi muốn bây giờ, lập tức, ngay lập tức. Vâng, tôi đi làm ngay đây. Cút. Đỗ Tổng, không xong rồi. Cô nói chuyện kiểu gì vậy? Cái gì mà lão tử không xong rồi? Đỗ Tổng, tôi không có ý đó, là công ty xảy ra chuyện rồi. Công ty xảy ra chuyện gì? Hôm qua Phó Tổng kinh doanh ra ngoài bàn hợp đồng. Lúc ký hợp đồng, vô tình viết thiếu một số không. Bây giờ bên A yêu cầu chúng ta thực hiện theo hợp đồng. Dự án lớn cỡ nào? Vốn là tổng dự án 1 tỷ. Ý của cô là lúc ký hợp đồng chỉ có 100 triệu. Vâng. Theo như dự tính ban đầu của chúng ta, dự án lần này của chúng ta lợi nhuận dòng phải được 15%. Nhưng bây giờ bên A yêu cầu thực hiện theo hợp đồng, chỉ chi trả cho chúng ta 100 triệu. Nếu chúng ta tiếp tục thực hiện dự án này, ít nhất phải bồi thường hơn 700 triệu. Lão Tào làm ăn kiểu gì vậy? Loại chuyện này mà cũng có thể làm sai được. Cô lập tức tìm hắn ta về cho tôi. Tôi muốn hắn ta khuynh ra bại sản, cũng phải bồi thường tổn thất cho tôi. Đỗ Tổng, Tào Tổng hiện không liên lạc được. Người làm việc cùng ông ấy nói hôm đó ông ấy đã mua vé máy bay ra nước ngoài, chạy rồi. Cái gì? Chạy rồi sao? Thiếu gia, chuyện bên Kiến trúc Đại Thịnh đã xử lý xong hết rồi. Trong sự kiện lần này, tôi đã sắp xếp người ký 8 hợp đồng. Bọn họ tổng cộng phải mất 3 tỷ. 3 tỷ là toàn bộ tài sản của Đỗ Quảng Thông sao? Theo như chúng tôi điều tra về hắn, thì đây gần như là toàn bộ tài sản của hắn. Hắn ta cần phải bán hết tất cả xe cộ và nhà cửa của mình mới có thể bù đắp khoản lỗ này. Tốt lắm. Như vậy, hắn ta nhất định sẽ đến đó cầu cứu. Vậy tôi sẽ sắp xếp người theo dõi hắn suốt 24 tiếng. Được. Khoan đã. Tôi đoán bên Đỗ Quảng Thông có thể còn có một số tài sản mà không ai biết. Cô nghĩ cách đào hết ra cho tôi. Lần này tôi nhất định phải khiến hắn ta tán ra bại sản. Một công ty tài chính hợp tác với tập đoàn Long Đằng gần đây đang thao tác một mã cổ phiếu. Họ đặc biệt đến để thông báo, mong chúng ta đừng can thiệp. Bất quá tôi có thể tung tin ra trước, để Đỗ Quảng Thông nhập cuộc. Cuối cùng, liên kết với nhà cái, bắt kiệt tài sản cuối cùng của hắn. Được, đi làm đi. Vâng, khoan đã. Cô ta cũng đến công ty nhận việc sao? Hình như là vậy. Tập đoàn gần đây đang tuyển dụng xã hội, sắp xếp cho cô ta vào làm, tiết lộ thông tin cổ phiếu cho cô ta. Vâng, thiếu gia. Chuyện gì vậy? Tại sao lại tuyên bố phá sản? Nói đi chứ. Đỗ Quảng Thông, đừng giả vờ với tôi. Công ty anh phá sản rồi tôi phải làm sao? Con cái phải làm sao? Đừng làm phiền tôi. Bây giờ tôi còn lo thân mình chưa xong, còn lo cho cô với con được sao? Đồ vô lương tâm, trong bụng tôi mang thai con của anh lại muốn mặc kệ sao? Uổng công tôi tốn bao tâm tư giúp anh dò la tin tức lật ngược tình thế. Lật ngược? Đừng có mơ. Tôi lỗ 3 tỷ đó. Cô biết 3 tỷ là bao nhiêu không? Bán cô 10 lần cũng không đáng số tiền này. Đỗ Quảng Thông đồ vô lương tâm, lúc này còn muốn bán tôi hả? Xem tôi có liều mạng với anh không? Thả tôi ra. Tin tôi đánh cô không? Được, đánh đi. Hôm nay không đánh thì anh là đồ hèn. Tốt nhất đánh luôn cả con anh. Đừng có làm loạn ở đây. Nói, tìm tôi có việc gì? Tôi dò la được tin tức rồi. Có một mã cổ phiếu sắp tăng mạnh. Đây chính là cơ hội lật ngược tình thế của anh. Cô có tin nội bộ gì chứ? E là cô còn chẳng biết cổ phiếu thao tác như thế nào đâu nhỉ? Anh đừng có coi thường người khác. Cô theo tôi bao nhiêu năm rồi? Cô là loại người gì tôi còn không biết sao? Đừng vòng vo nữa. Nói, cô lấy tin nội bộ này ở đâu ra? Tiểu Tuyết, Trương Tuyết Nhi đó. Cô ấy học cao học ngành tài chính, hiện tại đang làm ở phòng tài chính của tập đoàn Long Đằng. Phòng tài chính tập đoàn Long Đằng. Cưng ơi, mau nói xem, là mã cổ phiếu nào? Nếu thật sự là mã đó, nói không chừng thật sự có thể giúp tôi trở mình. Vấn đề là bây giờ anh còn tiền không?
Đừng có coi thường người khác. Lạc đà gầy còn hơn ngựa béo. Cô mau đi tìm cô em gái đó đi. Dò la kỹ càng cho tôi. Tin tức lần này tôi nhất định phải chính xác không sai sót. Sau khi lật ngược tình thế, mua cho tôi cái túi hiệu đó. Túi xách thì tính là gì? Nếu thật sự kiếm được tiền, tôi mua xe mua nhà cho cô. Nhất ngôn cửu đỉnh. Sao không nỡ bán sao? Nói nhảm. Tôi cả đời này chỉ tích cóp được từng này đô, thế là bán hết sạch rồi. Nếu là cô có nỡ không? Thôi, đừng giận nữa mà. Chúng ta chỉ là tạm thời thôi mà. Đợi khi nào chúng ta có tiền rồi, mua lại là được chứ gì. Cô nói chuyện thì dễ lắm. Không phải đồ của mình, nên vứt đi đâu cũng chẳng tiếc phải không? Tôi nào có. Vậy chúng ta còn bán không? Bán. Lý Tổng, ngài xem hàng này còn ưng ý không? Đồ thì đều tốt cả. Chỉ là giá cả này có thể thương lượng lại không? 6 triệu đã là giá thấp nhất thị trường rồi. Tôi biết, nhưng tình hình chung hiện nay rất khó khăn. Ai cũng kẹt tiền cả. Hay là thế này, tôi nói một con số, anh thấy được thì tôi thanh toán ngay, không được thì anh cứ xem xét thêm. 4 triệu. Cô đừng. 4 triệu thì 4 triệu. Coi như tôi kết bạn đi. Hợp tác vui vẻ. Thiếu gia, mọi việc đã xong xuôi. 4 triệu. Theo giá thị trường, lô hàng này ít nhất cũng phải 6 triệu năm chứ. Đúng vậy, chúng ta ít nhất cũng lãi 2 triệu năm. 2 triệu năm. Phát thưởng cho anh em bên dưới đi. Tôi cần xác nhận đây có phải là toàn bộ tài sản cuối cùng của hắn không? Không sai, trong này có một bức thôi bối đồ, nhìn là biết bảo vật trấn trạch rồi. Có thể bán cả bảo vật trấn trạch, đủ chứng minh hắn đã dốc hết tài sản. Tốt lắm. Báo cho Tần Vãn Xuân thu lưới. Dạ thiếu gia. Có động tĩnh gì không? Vốn gom đáy rất sôi động, đề nghị vào ngay lập tức. Làm. Khoan đã, có nên xem xét thêm không? Tiểu Tuyết nói, phải thận trọng một chút. Sợ thì đói liều thì no. Thận trọng quá thì đến nước canh cũng không có mà hút. Mua hết cho tôi. Vâng. Thiếu gia, phát hiện vốn của Đỗ Quảng Thông đã vào hết rồi. Giá hiện tại là bao nhiêu? 6 tệ 8 đồng. Đánh rớt xuống dưới 1 đồng cho tôi. Được, tôi đi báo cho họ. Đỗ Quảng Thông, lần này xem cậu có toi đời không? Cậu nói cái gì? Giá bị đánh xuống còn 9 hào 4. Vâng, Đỗ Tổng. Không phải cô nói giá chắc chắn sẽ tăng mạnh, ít nhất cũng lên 30 đồng sao? Không phải tôi nói. Tiểu Tuyết nghe được tin tức là như vậy. Nhà cái muốn đẩy giá lên để kiếm tiền mà. 9 hào 4 chính là cái đẩy giá mà cô nói đó. Liệu có phải nhà cái đang giở trò, muốn xả hàng cho người ta xuống tàu không? Cô cũng không đến nỗi ngu si đâu, cũng biết nhà cái xả hàng xuống tàu. Nếu vậy, chúng ta cứ chờ xem sao. Không ổn rồi, xuất hiện lượng lớn lạnh bán, giá vẫn đang giảm. Cái gì? Đừng uống nữa, bọn mình chưa chắc đã thua đâu. Cô biết cái dám gì? 1 hào. Từ 6 tệ 8 đánh xuống còn 1 hào. Nhà cái này quá tàn nhẫn. Giá đó có đánh xuống thấp nữa, cuối cùng cũng phải nâng lên thôi. Đừng ngây thơ nữa. Loại thao tác của bọn họ chính là muốn đánh giá xuống dưới đáy. Chẳng lẽ là tập đoàn Long Đằng đang nhắm vào chúng ta? Có phải đang nhắm vào tôi không? Tôi không biết. Dù sao, chúng ta bị người ta coi như giao hẹn mà cắt. Vậy bây giờ chúng ta phải làm sao? Tôi biết làm sao được thì tôi đã không ở đây uống rượu rồi. Cậu chưa từng nghĩ tới đi tìm những người đó sao? Ý cô là bọn họ? Không được. Mỗi lần gặp bọn họ tôi đều khó chịu.
Khó chịu hơn việc cậu không có tiền sao? Đúng. Cô nói đúng. Đi. Đi tìm bọn họ. Việc của Kiến trúc Đại Thịnh đã xử lý xong. Xử lý xong rồi. Kiến trúc Đại Thịnh bất cứ lúc nào cũng có thể sáp nhập vào tập đoàn Long Đằng. Nhưng mà có một việc chúng tôi không xử lý tốt. Kính xin thiếu gia trách phạt. Việc gì? Những người đi theo Đỗ Quảng Thông toàn bộ bị đánh ngất. Bị mất dấu. Bị mất dấu sao? Tốn bao nhiêu công sức. Ngũ độc nhất mạch rốt cuộc cũng có tung tích. Thiếu gia là nói người ra tay là người của ngũ độc nhất mạch. Không sai được. Những người cô phái đi chắc chắn đều là tinh anh. Có thể lặng lẽ hạ gục những tinh anh đó mà không bị phát giác. Ngoài những người đó ra, còn ai vào đây nữa? Tôi lập tức tăng cường nhân thủ, toàn lực truy tìm tung tích của ngũ độc nhất mạch. Nếu bọn họ dễ dàng bị người ta tìm thấy như vậy thì đã không truyền thờ được mấy trăm năm rồi. Chúng ta phải nghĩ cách dụ bọn họ ra. Vừa rồi cô nói Kiến trúc Đại Thịnh bất cứ lúc nào cũng sáp nhập vào tập đoàn Long Đằng. Đúng vậy. Vậy thì tuyên bố việc này một cách rầm rộ, tổ chức một buổi tiệc. Tôi không tin với tính cách của Đỗ Quảng Thông hắn sẽ nhịn được mà không xuất hiện. Được, tôi sẽ đi làm ngay. Khoan đã. Để Trương Tuyết Nhi tiếp quản Kiến trúc Đại Thịnh, cho nàng ấy quyền tự chủ đầy đủ. Ý này của thiếu gia là Trương Tuyết Nhi tiếp quản Kiến trúc Đại Thịnh. Tỷ tỷ và mẹ của cô ta làm sao có thể nhịn được mà không đến chiếm món hời chứ? Mà Trương gia chắc chắn sẽ nhúng tay vào Kiến trúc Đại Thịnh. Nhưng mà Kiến trúc Đại Thịnh vốn là của Đỗ Quảng Thông. Cô nói xem, hai người bọn họ sẽ nảy sinh mâu thuẫn chứ? Hiểu rồi. Cậu uống thêm một ngụm nữa đi. Đây chính là nhân sâm núi hoang dã tôi đặc biệt tìm cho cậu đó. Cậu phải bồi bổ nguyên khí. Tôi bồi bổ cái rắm. Cái lão già này hút mất của tôi 10 năm thọ mệnh. Tròn 10 năm. 10 năm đổi lấy 10 tỷ tiền mặt. Kỳ thực cũng đáng giá. Tôi nói thay bằng tôi đi. Bọn họ còn nói tôi không đáng giá số tiền đó. Chỉ bằng lòng cho tôi 50 triệu thôi. Cô còn muốn so với tôi sao? Sao cô không tự đi nộp mạng đi? Cậu đừng giận nữa. Cậu nghĩ xem, chúng ta bây giờ có số tiền này, chúng ta có thể vùng lên lại. Đến lúc đó những kẻ đã làm nhục chúng ta sẽ bị tôi đạp dưới chân. Nghĩ thôi cũng thấy sướng. Cô tưởng đang viết tiểu thuyết sao? Còn mơ tưởng nghịch tập phải không? Chúng ta phải đối mặt là tập đoàn Long Đằng. Đó là một con quái vật khổng lồ, trị giá hàng vạn tỷ. Thì chúng ta cũng không kém cạnh. Bọn họ đã nói kỹ thuật Vinh Thiên sẽ toàn lực ủng hộ chúng ta. Kỹ thuật Vinh Thiên chính là tập đoàn khổng lồ trải dài nhiều quốc gia. So với tập đoàn Long Đằng chỉ mạnh hơn chứ không kém. Vậy cũng không tệ. Mau cho lão tử uống thuốc. Phải nhanh chóng khỏe lại, lấy mạng bọn chúng. Cậu thật sự phải nhanh chóng khỏe lại. Tôi nghe nói 1 tuần sau tập đoàn Long Đằng sẽ tổ chức yến tiệc, công bố sáp nhập Kiến trúc Đại Thịnh. Đến lúc đó chúng ta phải đến đó vả mặt bọn chúng. Đúng. Tài sản của tôi không phải ai muốn lấy là lấy được. Thiếu gia, điện thoại đã chuẩn bị xong. Tôi đã cho người chuẩn bị xe hộ tống ngài đi. Đỗ Quảng Thông đã đến chưa? Đến rồi. Hơn nữa là với thân phận phó tổng của kỹ thuật Vinh Thiên, đến đây lấy thiệp mời. Kỹ thuật Vinh Thiên, ngũ độc nhất mạch này tuy quy ẩn nhiều năm nhưng lại không cắt đứt liên lạc với thế tục. Lén lút tạo ra một công ty lớn như vậy, thực lực của bọn họ không thể xem thường. Vì vậy tôi cho người hộ tống ngài đi trước. Không cần. Thân phận hiện tại của tôi vẫn chưa bị bại lộ. Bọn họ hẳn là sẽ không để ý một nhân vật nhỏ bé như tôi. Ngược lại, nếu phô trương hộ tống sẽ càng thêm nguy hiểm. Cô đi trước đi, chút nữa tôi tự mình đến. Thế nhưng, không nhưng gì cả. Làm theo lời tôi. Vâng. Chính là nó. Đây chẳng phải là kẻ nhặt giày rách của tôi, Đỗ tổng sao? Giang Phàm, mày giữ mồm giữ miệng cho tao. Mày phải hiểu rõ cho tao, ai mới là kẻ đổ vỏ cho ai. Lúc tao lên giường với cô ta,
Mày còn đang cầu hôn cô ta đấy. Phải rồi, cô ta có đàn ông. Cô ta ở cùng mày, chẳng phải là giật đồ thừa thì là gì? Chán sống. Trước đây tao từng làm bảo vệ đấy. Động thủ với tao thì mày mới chán sống. Thằng bảo vệ thối tha, dám đánh khách mời của yến tiệc. Ai cho cậu cái gan hùm? Tin hay không tôi cho cậu mất việc. Các ngươi đừng tưởng kiến trúc Đại Thịnh vẫn là thiên hạ của các ngươi. Cho dù tôi không quản kiến trúc Đại Thịnh nữa thì cũng không phải loại bảo vệ quèn như cậu, có thể tùy tiện đắc tội. Giang Phàm, cậu cứ chờ khiếu nại của tôi đi. Khiếu nại? Tới đi, ai sợ ai, cứ việc tới. Cậu tưởng thân phận ngoại lai như cậu thì có bao nhiêu trọng lượng? Được, rất tốt, cậu cứ đợi đấy. Trần Thiết, cậu mau ra đây cho tôi. Tôi bị đánh ngay trước cửa tiệc công ty cậu. Đỗ tổng, chuyện gì vậy? Là hắn ta, bảo vệ của kiến trúc Đại Thịnh. Ai cho mi cái gan đó? Dám đánh khách quý của chúng ta. Từ giờ trở đi, cậu bị sa thải. Dọn đồ cút xéo. Khoan đã. Sa thải hắn ta? Nào có chuyện dễ dàng vậy. Đã đánh tôi thì sao tôi đồng ý để hắn đi dễ như thế? Đỗ tổng, có yêu cầu gì cứ việc nói. Nếu không được, tôi sẽ nhờ quản lý Lý bắt hắn theo pháp luật. Bắt hắn bồi thường. Bồi thường đến khuynh gia bại sản. Nghe rõ chưa? Đây chính là kết cục của việc đắc tội với tôi. Tôi nói cho cậu biết, tôi có thể không cần bồi thường, nhưng cậu phải xin lỗi tôi. Quỳ xuống. Giữa ban ngày ban mặt, cậu chưa tỉnh ngủ sao? Cậu làm ở công ty nào, phòng ban nào, chức vụ gì? Trời ơi, một thằng bảo vệ quen còn dám hỏi chức vụ của tôi. Xem ra cậu không biết trời cao đất dày là gì rồi. Thằng ngu này cứ tưởng mình là nhân vật tầm cỡ, nào ngờ trong mắt người khác hắn ta chẳng là cái thá gì. Làm ra vẻ ta đây. Không biết, còn tưởng cậu là ông chủ của tập đoàn Long Đằng. Suýt chút nữa thì hù tôi rồi. Vậy tôi phải cho cậu nếm mùi lợi hại mới được. Cậu không biết quy củ của tập đoàn Long Đằng lớn đến cỡ nào đâu. Bảo vệ. Trần tổng, tống cổ hắn ta ra ngoài cho tôi. Xin lỗi Trần tổng, việc này không thuộc phạm vi trách nhiệm của tôi. Đậu Xanh cậu có ý gì hả? Tôi không điều khiển được cậu phải không? Xin lỗi Trần tổng. Trách nhiệm công ty giao cho tôi là phụ trách dự án an ninh bên ngoài. Chuyện trong sảnh tiệc không thuộc quyền quản lý của tôi. Vậy thì cậu mau gọi người phụ trách sảnh tiệc đến đây cho tôi. Xin lỗi, tôi không biết ai phụ trách sảnh tiệc. Cậu không biết, vậy tôi gọi bảo vệ. Cậu đến đây làm gì? Cút xéo. Xin lỗi Trần tổng, tôi không biết. Tao cho mày một bạt tai. Biết tao từng làm gì không hả? Khi tao ra quyền, kết cục của mày chỉ có hai chữ: nằm xuống. Trần tổng, đừng chấp lão bảo vệ hôi hám đó. Đỗ tổng đừng cản tôi phải dạy cho hắn một bài học. Hắn mới biết ai là cấp trên của hắn. Trần tổng, lão bảo vệ hôi hám này có luyện võ. Luyện võ sao? Vậy thì hay quá. Tôi cũng vừa vặn luyện 10 năm quyền cước. Tôi phải cho hắn biết thế nào là núi cao còn có núi cao hơn, người giỏi còn có người giỏi hơn. Thật sao? Còn giả được sao? Đồng chí nhỏ, đừng căng thẳng. Cậu rất có tiền đồ đấy. Cái người kia, gọi bảo vệ phụ trách sảnh tiệc đến đây cho tôi. Không cần tìm nữa. Bảo vệ phụ trách sảnh tiệc là tôi, là cậu. Sao vậy? Không tin? Bây giờ tin hay không thì có liên quan gì? Cậu đã bị sa thải rồi. Trần tổng, nhanh chóng điều 2 người đến đây, đuổi cổ chúng nó đi cho tôi. Đúng vậy, nhìn thấy nó là thấy ghê tởm, ảnh hưởng tâm trạng. 2 vị yên tâm, chuyện này cứ giao cho tôi. Một kẻ bị sa thải như hắn mà dám đến tập đoàn Long Đằng gây rối, hắn đúng là chán sống mà. Tôi không chỉ đuổi hắn đi, tôi còn muốn đánh gãy chân hắn, ném hắn ra ngoài. Khoan đã. Trương tổng,
Trương tổng sao? Đỗ tổng, giới thiệu với hai vị. Đây là Trương Tuyết Nhi, người phụ trách kinh doanh kiến trúc và bất động sản của tập đoàn chúng tôi. Trương tổng, hai vị này là... Không cần giới thiệu, chúng tôi quen biết nhau. Đúng, không chỉ quen biết, chúng tôi còn là chị em ruột nữa. Tiểu Tuyết, khi nào em thành Trương tổng vậy? Còn phụ trách kiến trúc bất động sản, một mảng kinh doanh quan trọng như vậy, nhà họ Trương chúng tôi thật sự là có một nhân vật xuất chúng. Không tệ. Tôi luôn cảm thấy Tiểu Tuyết không phải người tầm thường, mắt nhìn người của tôi thật tốt. Sau này, công việc của công ty chúng ta phải trao đổi nhiều hơn, hợp tác nhiều hơn. Đúng vậy, tôi sẽ ly hôn ngay với tên khốn Giang Phàm đó. Đỗ tổng, sắp sửa trở thành anh rể mới của em rồi. Tôi với các người không có gì để phối hợp cả. Tiểu Tuyết, em nói gì vậy? Chị là chị ruột của em. Vậy Đỗ tổng chẳng phải là anh rể của em sao? Mối quan hệ thân thiết như vậy mà không hợp tác, chẳng lẽ lại để người ngoài hưởng lợi sao? Đúng vậy, Tiểu Tuyết. Chẳng lẽ trước đây em tưởng anh rể phá sản rồi, không cùng đẳng cấp với em nữa sao? Đừng, tôi chưa bao giờ thừa nhận anh là anh rể của tôi. Tiểu Tuyết, có phải em đã bị những tin tức bên ngoài dẫn dắt sai lệch rồi không? Chị với anh rể em vẫn rất tốt đấy. Có lẽ em không biết hôm nay tụi chị lấy thân phận gì để tham gia yến tiệc này đâu. Thân phận gì? Tôi là phó tổng giám đốc phụ trách dự án bất động sản và xây dựng kỹ thuật Vinh Thiên. Tôi đại diện cho kỹ thuật Vinh Thiên. Phải đấy, chúng tôi là đại diện của kỹ thuật Vinh Thiên, không như hạng người nào đó lăn lộn mãi cũng chỉ là tên bảo vệ quen, cả đời nghèo hèn. Các người thật sự là người của kỹ thuật Vinh Thiên sao? Còn giả được nữa sao? Đây là danh thiếp của tôi. Tôi tin rằng sau này chúng ta sẽ có rất nhiều cơ hội hợp tác. Thất kính rồi, người nhà với nhau không cần khách sáo vậy đâu. Tiểu Tuyết, bây giờ em đã có chức vụ cao như vậy rồi, thì chuyện của chị em phải giúp chị làm chủ chứ. Chuyện gì mà phải để em làm chủ vậy chị? Trương tổng chính là tên bảo vệ hôi hám này. Hắn ta không chỉ đánh khách quý của chúng ta mà còn không nghe theo chỉ thị, hoàn toàn không coi quy định của công ty ra gì. Tôi đã sa thải hắn ta rồi, vậy mà hắn ta vẫn còn ở đây vênh váo. Ngài nhất định phải cho hắn ta một bài học. Anh sa thải hắn ta rồi sao? Đúng vậy. Anh rể, nếu anh đã bị sa thải rồi thì anh hãy về trước đi, nếu không lát nữa bảo vệ đến sẽ bất lợi cho anh đấy. Được, nếu em đã nói vậy rồi thì tôi đi trước vậy. Khoan đã, Tiểu Tuyết, em cứ để hắn ta đi dễ dàng như vậy sao? Vậy thì sao chứ? Muốn đi cũng được, nhưng trước khi đi hắn ta phải quỳ xuống vì hành vi vừa rồi của mình mà xin lỗi. Đúng, hôm nay hắn ta phải quỳ xuống xin lỗi, nếu không chuyện này chưa xong đâu. Tôi không chấp nhận chuyện này nữa là xong rồi. Mấy người đừng có được voi đòi tiên. Anh rể anh đừng nói nữa. Chị, hai người cũng đừng làm quá lên. Đây là yến tiệc do tập đoàn Long Đằng tổ chức, làm lớn chuyện lên thì không chỉ hai người mất mặt mà tôi cũng khó ăn nói lắm. Trương tổng nói đúng đấy. Đỗ tổng ngài thấy sao? Không được, hôm nay hắn ta phải quỳ xuống xin lỗi. Chính vì ở đây đông người nên hắn ta mới càng phải quỳ xuống xin lỗi. Hắn ta dám ra tay trước mặt mọi người thì phải trả giá cho hành động của mình. Muốn tôi quỳ xuống xin lỗi các người sao? Mơ đi. Bây giờ mày còn dám cứng đầu với tao sao? Sợ là mày không biết hậu quả sẽ như thế nào đâu. Giang Phàm, mày đừng quên mẹ mày đang hấp hối, còn đang chờ mẹ tao tiếp máu đấy. Nếu mày muốn bà ta sớm xuống mồ thì tao cũng rất sẵn lòng giúp đỡ. Đúng vậy, mẹ mày cần là nhóm máu gấu trúc hiếm có. Không tiếp máu cho bà ta thì mày cứ chờ mà chịu tăng đi. Các người, máu gấu trúc? Trùng hợp vậy sao? Tôi cũng là nhóm máu gấu trúc. Cái gì? Cô thật sự là nhóm máu gấu trúc sao? Đúng vậy, tôi là nhóm máu gấu trúc. Trước đây khi vào tập đoàn Long Đằng, tôi đã làm kiểm tra sức khỏe, nhưng mà báo cáo kiểm tra của tôi vẫn chưa nộp, cho nên mọi người vẫn chưa biết. Vậy cô có đồng ý truyền máu cho mẹ tôi không? Không được. Tôi đồng ý. Tôi nghĩ hiến máu tốt cho sức khỏe, chỉ cần không vượt quá lượng cho phép là được. Tuyệt quá. Tiểu Tuyết, em không thể đồng ý với hắn ta. Cái việc hiến máu này phải cách nhau 6 tháng mới được. Mẹ của hắn ta mỗi tháng đều phải truyền một lần, tức là mỗi tháng đều hiến máu. Ai mà chịu nổi chứ? Không sao đâu, sẽ không hại đến sức khỏe của cô. Tôi đã liên lạc với cơ quan cung cấp máu trên toàn thế giới, họ đã đồng ý với tôi 2 tháng sau sẽ cung cấp cho tôi một lượng máu gấu trúc nhất định. Vậy thì tôi càng không có vấn đề gì rồi. Không được, tôi không đồng ý. Tiểu Tuyết còn trẻ người non dạ. Tôi là chị,
phải thay con bé quyết định. Chúng tôi sẽ không hiến một giọt máu nào. Mày muốn ăn đòn phải không? Ngay cả mẹ chồng trên danh nghĩa mà mày cũng không quan tâm, lại đi giúp người ngoài. Mày có còn chút liêm sỉ nào không? Anh đánh tôi. Tôi đại diện cho kỹ thuật Vinh Thiên. Anh đánh tôi, tức là đánh vào mặt kỹ thuật Vinh Thiên. Anh có biết anh phải gánh chịu hậu quả gì không? Người của Long Đằng đâu? Mất hết rồi sao? Người quản lý ra đây cho tôi. Không cần gọi nữa, tôi là người phụ trách ở đây. Vậy em còn không mau xử lý hắn ta cho tôi. Trương Tuyết Nhi, em đừng có banh người ngoài. Phải đó, tiền học phí cho em học lên thạc sĩ bao nhiêu năm nay đều là tôi cho em. Nếu không có chúng tôi, em có thể tốt nghiệp thuận lợi, em có thể vào Long Đằng, có thể ngồi được ở vị trí này sao? Trương Tuyết Nhi, uống nước nhớ nguồn, đừng có vong ân bội nghĩa. Chuyện này tôi thật sự nên cảm ơn hai người, nhưng tôi làm việc phải trái rõ ràng. Bây giờ hai người làm ầm ĩ như vậy đã ảnh hưởng đến buổi tiệc của công ty chúng tôi rồi. Được lắm, tốt lắm. Trương Tuyết Nhi, đồ vong ân bội nghĩa, uổng công. Tôi cho các người điều kiện tốt như vậy. Được, nếu đã vậy thì cô hãy trả lại hết cho tôi những thứ ăn uống ở mặc, tất cả bao nhiêu nôn hết ra đây. Hai người nhất định phải làm như vậy sao? Cô bất nhân thì tôi bất nghĩa. Được, tôi đưa. Trong vòng 10 triệu. Muốn bao nhiêu thì cứ nói. Nhưng từ nay về sau, chúng ta coi như không nợ nần gì nhau nữa. Từ nay về sau, chúng ta không ai nợ ai. Cô mới ra trường lấy đâu ra nhiều tiền vậy? Cô vừa rồi có phải không nghe rõ sao? Tôi hiện tại là phụ trách toàn diện tập đoàn bất động sản và kiến trúc nghiệp vụ, bao gồm kiến trúc Đại Thịnh. Quyền hạn của tôi là lúc nào cũng có thể ký kết tiền điều phối 10 triệu. Cô có quyền lớn như vậy sao? Không sai. Cho nên tôi khuyên các người đừng có ồn ào nữa. Lần này tập đoàn chúng tôi mở bữa tiệc này không chỉ là tuyên bố sát nhập kiến trúc Đại Thịnh, mà còn muốn đẩy ra một nghiệp vụ rất lớn, đề cập đến quốc nội, tiếp nhận 99 kiến trúc của thành phố. Cho nên các người còn muốn hay không muốn nắm được tin tức này. Đừng tưởng cô nói cho tôi những thứ này tôi sẽ quên đi ý nghĩa ban đầu của tôi. Cô cũng đừng quên, tôi là đại diện kỹ thuật Vinh Thiên. Đúng, kỹ thuật Vinh Thiên tuyệt đối không thiếu những dạng tin tức này đâu. Được thôi, nếu như vậy tôi cũng không có gì để nói. Bảo vệ, tiễn khách. Không cần tiễn, chúng tôi tự đi. Thằng nhóc này, đừng để tôi nhìn thấy cậu ở trước cửa bữa tiệc. Nếu không, tao sẽ bẻ gãy hai chân mày. Việc tốt thế này tôi không thể bỏ lỡ. Đi thôi. Vậy thì cứ chờ xem, hôm nay tôi có thể không quay lại. Thằng nhãi, mày còn chẳng hiểu tình hình gì cả. Mày đã bị sa thải khỏi tập đoàn Long Đằng. Bữa tiệc sắp bắt đầu rồi, chỉ là xem họ có sa thải mày hay không thôi. Mày nghĩ trốn ở đây là thoát được sao? Mơ tiếp đi. Nếu tôi chưa bị sa thải thì sao? Mày đã bị sa thải rồi. Tôi là giám đốc hành chính, cấp trên trực tiếp của mày. Lời của tôi với mày là thánh chỉ. Dọn đồ rồi cút đi, hỗn láo. Từ bao giờ lời của một giám đốc hành chính lại trở thành thánh chỉ trong tập đoàn Long Đằng? Tần tổng, tôi đang nói về tên bảo vệ hôi hám này. Tên bảo vệ hôi hám, anh ta là giám đốc an ninh mới được bổ nhiệm của tập đoàn, cùng cấp bậc với ông. Ai cho ông quyền sa thải một người cùng cấp bậc với mình? Giám đốc an ninh? Không thể nào, sao anh ta có thể là giám đốc an ninh được? Yêu cầu tối thiểu của tập đoàn Long Đằng là bằng sau đại học. Hắn ta chỉ là một kẻ bỏ học cấp 2, làm sao hắn ta có thể là giám đốc an ninh được? Tần tổng, đừng nói dối để bao che cho người của mình. Tôi có thể kiểm tra, tôi có thể tìm hiểu. Đỗ tổng, tập đoàn Long Đằng của chúng tôi không sợ điều tra. Ông còn gì để nói nữa không? Nếu không còn gì nữa, ông sẽ tiếp tục tham dự bữa tiệc hay rời đi? Dù sao thì chặn cửa ra vào cũng không hay lắm, phải không? Đi thôi. Giám đốc hành chính Trần Thiết. Có. Từ bao giờ tập đoàn chúng ta lại có truyền thống giúp đỡ người ngoài và bắt nạt người nhà? Hôm nay ông đã làm tôi thất vọng. Không phải Tần tổng, tôi không hề biết. Tôi không cố ý. Hỏi Giang tổng đi, tôi thực sự không biết anh ta là giám đốc an ninh. Tôi không biết thật mà.
Dù anh ta không phải là giám đốc an ninh, dù anh ta chỉ là một bảo vệ bình thường, ông cũng không thể để người ngoài bắt nạt anh ta. Đừng nói gì thêm nữa, tôi mong nhận được đơn từ chức của ông vào ngày mai. Xin đừng, Tân tổng. Giang tổng, anh là người độ lượng, xin hãy bảo lãnh cho tôi. Cút. Này, đợi đã. Tôi đã mua nó với giá 4 triệu. 4 triệu. Cái đó là 3 triệu 8. Lão Đỗ, giận thì giận, nhưng đừng lãng phí. Đó là tất cả số tiền, mồ hôi nước mắt của anh đấy. Tôi chỉ quá tức giận thôi. Tên vô dụng Giang Phàm đó, chúng ta có thể nghiền nát hắn bất cứ lúc nào. Tại sao hắn ta luôn thoát được? Tên khốn đó chỉ là may mắn thôi. Tôi không tin vận may của hắn ta sẽ kéo dài mãi mãi. Nếu tôi có cơ hội khác. Lão Đỗ, bây giờ quan trọng nhất là giành lấy dự án tập đoàn Long Đằng. Một khi chúng ta giàu có, cái đồ khốn, chúng ta có thể làm bất cứ điều gì chúng ta muốn. Cô nói đúng. Tiền mặt là vua. Chính xác. Bên Long Đằng, tin tức đã lộ ra. Có tin đồn rằng họ đang lên kế hoạch cho một thương hiệu chuẩn hóa trên toàn quốc. Thật tham vọng, phải không? Giai đoạn 1 được dự kiến cho hơn 80 thành phố. Hơn 80 thành phố cùng một lúc. Và đó chỉ là giai đoạn 1. Có vẻ như họ đang nhắm tới tầm cao. Đúng rồi. Giai đoạn đầu và tổng quy mô của họ. Chiếc bánh này lớn cỡ nào? Giai đoạn 1 là 30 triệu. Toàn bộ dự án lên đến 300 tỷ. 300 tỷ. Đó là một số tiền khổng lồ. Chúng ta phải tìm cách để nuốt trọn nó. Tôi đã nộp hồ sơ năng lực của chúng ta. Không chỉ có mình chúng ta, mọi công ty đủ điều kiện, có năng lực trong nước đều muốn một phần. Ép vua thì thôi lệ lang. Dự án này tôi đã để mắt đến nó, và tôi sẽ không để ai khác chạm vào nó. Vậy thì tôi sẽ đi nói chuyện với những người đó. Họ nói họ sẽ hỗ trợ chúng ta từng bước. Nếu họ có thể ngăn chặn các công ty khác, cuộc đối đầu cuối cùng sẽ là giữa chúng ta và tập đoàn Đại Thịnh. Tập đoàn Đại Thịnh, đó không phải là địa bàn của Trương Tuyết Nhi sao? Có lẽ cô có thể vận dụng chút quan hệ. Ý anh là Phim được dịch, thuyết minh và lồng được tiếng tại phim châu Á. Tôi không còn liên quan gì đến anh nữa. Tôi đang xa cơ thất thế, không ai cần tôi. Em gái tôi sẽ không bỏ mặc tôi đâu, trong lúc khó khăn này. Phải không? Thông minh đấy. Đừng buồn, mẹ ở đây. Chị, có chuyện gì vậy? Chị gái con và tên vô dụng đó chia tay rồi. Hắn ta không những không cho nó một xu, mà còn lấy hết tiền tiết kiệm của chị con, từng đồng xu cuối cùng. Mẹ đang nói đến Đỗ Quang Thông. Còn ai vào đây nữa? Và chị gái con đang mang thai con của hắn. Chị ơi, em đã nói với chị rồi, Đỗ Quang Thông không đáng tin cậy. Nhưng chị cứ khăng khăng phải ở bên hắn. Giờ thì nhìn chị xem, rối ren mà còn đau khổ nữa. Tiểu Tuyết, con đang nói gì vậy? Chị gái con đang trong tình trạng này mà con không an ủi nó, chỉ biết sát muối vào vết thương. Đó là cách một người em gái nên hành xử sao? Được rồi, con sẽ không nói gì nữa. Con chỉ làm thôi, được chứ? Chị, nếu chị đã quyết định chia tay, hãy làm việc gì đó thiết thực. Em sẽ đưa chị đến bệnh viện ngay bây giờ. Và bỏ đứa bé đó đi. Từ giờ trở đi, chị sẽ chấm dứt với tên họ Đỗ đó. Con bị điên à? Nếu con không thể nói chuyện đàng hoàng thì im đi. Con nói sai sao? Sai hoàn toàn. Nhìn chị gái con kia, con không chỉ không ủng hộ mà còn mỉa mai nó. Tiểu Tuyết, giúp chị con nghĩ cách giải quyết. Mẹ muốn con nghĩ ra giải pháp nào đây? Con không muốn ở nhà nữa. Một thời gian nữa, khi bụng con to lên, con sẽ không dám ló mặt ra ngoài. Tiểu Tuyết, chị muốn làm việc ở công ty của em. Chị muốn một khởi đầu mới. Làm việc ở công ty, ý chị là Đại Thịnh, tập đoàn Đại Thịnh. Vâng. Vậy thì không được. Chị bỏ học sau khi học xong cấp 2. Hơn nữa, chị chưa từng đi làm. Chị có thể làm gì ở đó? Trương Tuyết, đồ vô tâm. Chẳng phải nó đã bỏ học vì con sao? Học phí của con
Chi phí sinh hoạt của con, tất cả đều do chị gái con chu cấp. Giờ con thành công rồi, con mọc cánh rồi phải không? Con coi thường chị gái mình rồi. Tiểu Tuyết, để mẹ nói cho con biết, nếu hôm nay con không giúp thì đừng coi mẹ là mẹ con nữa. Chị không muốn một vị trí cao, thậm chí là quản lý kho, một người chạy việc vặt cũng được. Em không thể làm khó chị với việc này, phải không? Được rồi, em sẽ sắp xếp. Cậu chủ, Trương Tử Manh đã gia nhập tập đoàn Đại Thịnh. Chúng ta có cần sắp xếp gì không? Chúng ta có cần can thiệp không? Với tính cách của cô ta, chắc chắn cô ta sẽ không lên kế hoạch từ từ. Tôi cá là trong vòng 1 tuần, cô ta sẽ tìm cách để kiểm soát tập đoàn Đại Thịnh. 1 tuần? Nhanh vậy có ổn không? Không gì là không thể. Hãy nghĩ mà xem. Tập đoàn Đại Thịnh đã nằm dưới sự chỉ đạo của cô, nghe theo sự dẫn dắt của Trương Tuyết. Trong tình huống này, làm sao Trương Tử Manh có thể nhịn được? Thêm vào đó, cô ta còn có ngũ độc nhất mạch hậu thuẫn phía sau. Mọi việc sẽ không chậm lại đâu. Chúng ta có cần biện pháp phòng ngừa nào không? Phòng ngừa cái gì? Trong khi chúng đang xâm nhập vào tập đoàn Đại Thịnh, chúng đã vươn tay vào cả tập đoàn Long Đằng rồi. Nếu chúng ta không làm gì đó, công ty của chúng ta sẽ đẩy dãy người của chúng. Như vậy chẳng phải tốt hơn sao? Chỉ khi chúng nghĩ rằng chúng đã thắng, chúng mới trở nên chủ quan. Vào lúc đó sẽ là thời điểm tốt nhất để vạch trần ngũ độc nhất mạch. Tôi hiểu rồi. Tiểu Tuyết, cô cần quản lý người của mình tốt hơn. Có chuyện gì vậy? Cô hỏi có chuyện gì vậy? Mấy tên giám sát cấp dưới của cô, chúng nghĩ mình rất giỏi phải không? Tôi bảo chúng làm việc mà chúng toàn viện cớ. Chúng hoàn toàn coi thường tôi. Họ là giám sát, còn cô là cái gì? Một nhân viên kho. Cô có quyền gì mà trách móc họ? Nhưng tôi là chị gái của cô. Hôm đầu tiên tôi đến công ty này, tôi đã nói với mọi người rồi. Ai cũng biết tôi là ai. Chúng dám cãi lời. Cả chị gái của tổng giám đốc. Giữ lại làm gì nữa? Theo tôi thấy, cứ sa thải hết bọn chúng đi. Sa thải họ? Vậy cô làm thay việc của họ sao? Được rồi, tôi sẽ tự làm, có gì to tát đâu. Vậy nói cho tôi biết, hệ số sử dụng đất là bao nhiêu? Trục hoành và trục tung là gì? Và 3 loại vật liệu chính là gì? Cấp công trình được phân loại như thế nào, cô có biết không? Cho những việc này, cứ thuê chuyên gia làm đi. Sao lại làm phiền tôi với mấy chuyện này? Trương Tử Manh, nếu cô không làm được việc thì cứ về nhà nằm nghỉ đi. Đừng đến đây làm phiền tôi. Nếu cô cứ tiếp tục thế này, tôi cũng không giữ nổi vị trí của mình. Cô không cần phải nói nghiêm trọng như vậy để dọa tôi. Đừng tưởng tôi không biết rằng ở tập đoàn Đại Thịnh, cô mới là người quyết định mọi việc. Chỉ là sa thải vài người thôi mà, dễ như ăn bánh. Hơn nữa chúng ta là chị em. Trong mắt cô, tôi còn không bằng một người xa lạ. Sao cô có thể? Còn tôi thì sao? Đụng chạm đến cô rồi sao? Cô tức giận đến mức muốn đuổi tôi đi hả? Trương Tuyết Nhi, tôi nói cho cô biết, không có cửa đâu. Vậy để tôi nói cho cô biết, tôi không chỉ có cửa, mà tôi còn có cả cửa sổ. Phòng nhân sự, thanh toán lương cho Trương Tử Manh ngay lập tức, và để cô ta đi. Cô dám? Tôi cái gì cũng dám làm. Ở đây, tôi là người phụ trách. Tuyết Nhi, canh của mẹ là bổ dưỡng nhất. Con đã làm việc vất vả cả ngày rồi, uống đi cho nóng, rồi đi tắm và nghỉ ngơi cho khỏe. Mẹ đang cố gắng cầu xin cho Trương Tử Manh đấy hả? Xin cái gì? Mẹ nấu canh cho con gái của mẹ, chẳng phải là chuyện bình thường sao? Đừng. Mẹ càng làm như vậy, con càng không dám uống. Để con nói cho mẹ biết, xin cho Trương Tử Manh là vô ích. Tuyết Nhi, thể diện của mẹ chẳng lẽ không có nghĩa lý gì với con sao? Mọi thứ khác đều có thể thương lượng, nhưng chuyện này thì không được. Tốt xấu gì con cũng là tổng giám đốc của công ty. Nếu con nuốt lời như thế này, thì sau này làm sao con quản lý được cấp dưới? Mẹ, con đã nói với mẹ từ lâu rồi. Nó là đồ vô ơn, mà mẹ không tin con. Chúng ta nuôi ong tay áo, nó vô dụng. Tiểu Tuyết, mẹ hỏi con lần cuối, về chuyện của Tử Manh, con làm hay không? Không. Được. Trương Tuyết Nhi, cứ chờ xem. Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng tại phim châu Á.
Để tôi đoán, mọi việc ở Đại Thịnh không suôn sẻ, và cô đến đây để than phiền với tôi. Anh đoán đúng rồi đấy. Con khốn Trương Tuyết Nhi đó không tôn trọng tôi một chút nào. Và hôm nay nó còn đuổi việc tôi. Sao nó có thể đối xử với chị gái mình như vậy? Tôi đã nói với cô điều này sẽ xảy ra mà. Trương Tuyết Nhi không dễ đối phó đâu. Vậy bây giờ chúng ta phải làm gì? Chúng ta còn có thể làm gì được nữa? Cứ làm theo kế hoạch, cái mà tôi đã nói với cô. Nếu cô hành động sớm hơn, Đại Thịnh đã nằm trong tay cô rồi. Chuyện này đã không xảy ra. Nhưng nó là em gái tôi. Thì sao chứ, nó là em gái cô thì sao? Cô đâu có lấy mạng nó. Tại sao cô không thể làm được? Thôi được rồi, đưa tôi thứ đó. Thấy chưa, đây mới là điều cô nên làm ngay từ đầu. Thứ này, một khi nó ở trong người nó sẽ hoàn toàn nằm trong tầm kiểm soát của cô. Sau khi mọi chuyện kết thúc, cô chỉ cần lấy nó ra. Đơn giản vậy thôi. Tử Manh, con chắc chắn về việc này chứ? Vâng. Nếu nó không nể mặt con, thì con sẽ lấy những gì con muốn, theo cách của con. Đỗ Quảng Thông không phải là người tốt. Cẩn thận khi hợp tác với hắn ta, con có thể mất tất cả. Tất cả có thể trở nên vô ích. Mẹ đang nói gì vậy? Người ngoài vẫn là người ngoài. Con có thể tin tưởng họ, nhưng không hoàn toàn. Con cần một kế hoạch dự phòng. Ý mẹ là Đỗ Quảng Thông có thể. Con còn nhớ lần hắn ta suýt khiến con phá sản không? Nếu hắn ta không gượng dậy được, thì bây giờ con sẽ ra sao? Mẹ nói đúng. Một khi con kiểm soát được Tiểu Tuyết, tập đoàn Đại Thịnh sẽ là của con. Con không thể giao hết cho hắn ta được. Con cần phải biết giới hạn của mình. Phòng nhân sự gửi lời mời cho cô Trương Tử Manh ngay lập tức. Đề nghị cô ấy đảm nhiệm vị trí phó tổng giám đốc. Cô ấy sẽ phụ trách toàn bộ hoạt động của công ty. Xin chào Trương Tổng. Thế nào? Anh đã chặn tất cả các công ty khác chưa? Xong rồi. Các công ty duy nhất đấu thầu là chúng ta và Đại Thịnh. Chúng ta chắc chắn sẽ có được hợp đồng này. Ông Đỗ, khi nào ông kiếm được tiền thì đừng quên tôi nhé. Tất nhiên rồi. Tôi sẽ cho cô đủ tiền để sống cả đời. Còn Đại Thịnh thì sao? Họ đặt giá 259 tỷ chính. Ông Đỗ nhớ nhé, ông phải đặt giá thấp hơn. Cái giá này mới được đó. Đừng lo, tôi sẽ đặt giá 259 tỷ. Tôi chắc chắn sẽ thắng. Tôi xin tuyên bố, nhà thầu trúng thầu là Đại Thịnh. Không thể nào. Làm sao Đại Thịnh có thể thắng được? Phải là chúng ta chứ. Tôi tố cáo các người thông đồng
Ông Đỗ, cơm thì có thể ăn bậy, nhưng ông không thể nói bậy được. Sao lại là nói bậy? Nếu các người không giấu điều gì thì hãy công khai giá thầu, để xem ai mới là người chiến thắng thực sự. Đừng làm loạn nữa, ông Đỗ. Lần này, Đại Thịnh đã thắng thầu. Không thể nào. Tôi có thể nói với ông, đó là sự thật. Giá thầu của Đại Thịnh là 256 tỷ. Ít hơn tổng của anh, 30. Cái gì? Không phải 256 tỷ, nên là 259 tỷ 9 chứ. Ban đầu, tập đoàn Đại Thịnh đã chuẩn bị hồ sơ dự thầu theo cách đó. Nhưng sau khi nộp, tập đoàn Long Đằng đã tiếp quản và sửa đổi hồ sơ dự thầu vào phút cuối. Tại sao tôi không biết? Sao cô không nói trước với tôi? Tôi không có thời gian để nói với anh. Đồ khốn. Cô chẳng biết cái gì cả, thì giữ cô có tác dụng gì? Đỗ Quảng Thông, mày dám gây rối ở tập đoàn Long Đằng? Mày bị điên hả? Giang Phàm, lại là mày? Giang Tổng, là tôi thì sao? Đỗ Quảng Thông, để tôi nói cho anh biết, tốt hơn hết là anh nên ngoan ngoãn đi, nếu không, đừng trách tôi tàn nhẫn, tôi sẽ đánh cho anh đến nỗi mẹ anh cũng không nhận ra. Cút khỏi đây cho tôi. Biến. Tôi đánh bạn gái tôi thì liên quan gì đến anh? Bạn gái anh, để tôi nói cho anh biết, đừng quên, cô ấy vẫn chưa ký đơn ly hôn với tôi. Và cô ấy vẫn là phó tổng giám đốc của tập đoàn Đại Thịnh. Dù nhìn từ góc độ nào, cô ấy cũng không liên quan gì đến anh. Đúng vậy, tôi không liên quan gì đến Đỗ Quảng Thông. Nhảm nhí. Phim được dịch, thuyết minh. Đứa bé cô đang mang phim châu Á có phải của tôi không? Một người phụ nữ không liên quan gì đến anh lại đang mang thai con của anh. Trương Tử Manh, hắn ta có ép buộc cô không? Vâng, hắn ta đã ép buộc tôi. Thấy chưa, Đỗ Quảng Thông, ép buộc một người phụ nữ. Anh có biết nếu ra tòa thì sao không? Anh sẽ chịu án phạt gì không? 8 đến 10 năm. Tôi có thể làm chứng. Tôi hiểu rồi. Hai người thông đồng với nhau. Trương Tử Manh, đồ khốn. Ngay từ đầu cô đã cố tình tiếp cận tôi, cố gắng hủy hoại tôi, phải không? Thì sao? Tôi không ngại nói cho anh biết. Tôi biết hồ sơ dự thầu của anh, nên tôi đã cố tình thay đổi hồ sơ dự thầu của tập đoàn Đại Thịnh, và sau đó dễ dàng giành được dự án. Không ngờ tới chuyện này phải không? Tôi, Đỗ Quảng Thông, chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Để tôi nói cho anh biết, tình hình hiện tại, chúng tôi có thể tống anh vào tù bất cứ lúc nào. Nếu anh còn dám tiếp tục ngạo mạn, thì anh sẽ mục giữa trong tù. Trương Tử Manh, cô thực sự muốn đẩy mọi chuyện đi xa đến mức này sao? Mọi chuyện đến mức nào tùy thuộc vào tâm trạng của tôi. Đỗ Quảng Thông, không phải anh luôn rất có năng lực sao? Tưởng mình là nhân vật lớn sao? Tôi chưa bao giờ trải nghiệm cảm giác một nhân vật lớn quỳ xuống xin lỗi tôi. Sao? Anh không thể hiện thử xem? Vớ vẩn. Dù nhìn từ góc độ nào, cô cũng chỉ là con gà muốn làm phượng hoàng, mơ tưởng hão huyền. Vậy sao? Đồ khốn. Được rồi, tôi sẽ quỳ, miễn là đứa bé trong bụng cô có thể chịu đựng được. Đỗ Quảng Thông, cuối cùng anh cũng gặp đối thủ của mình rồi. Bao nhiêu năm tôi theo anh, bề ngoài thì hào nhoáng, nhưng thực tế thì sao? Tôi chẳng khác gì một món đồ chơi, anh muốn gọi thì gọi, muốn bỏ thì bỏ. Cô nói dối. Tôi đã nuôi cô suốt bao nhiêu năm qua. Cô muốn đá quý, trang sức, hàng hiệu, tôi chưa bao giờ từ chối cô điều gì. Có thể bám lấy tôi là tổ tiên cô đã tích đức từ lâu. Đừng nghĩ rằng những ân huệ nhỏ nhoi đó có thể mua chuộc tôi. Đỗ Quảng Thông, tôi nói cho anh biết, từ giờ trở đi, tôi là người mà anh nằm mơ cũng không với tới được. Được rồi, lần này tôi nhận thua. Bao nhiêu năm nay tôi nuôi cô không khác gì nuôi cờ hó. Nuôi cờ hó. Tốt, hôm nay mày sẽ làm cờ hó cho tao. Người đâu? Lấy cho ta dây xích, xích Đỗ Quảng Thông lại, tao sẽ cho mày biết tay. Dừng trò hề này lại, chuyện này không liên quan đến anh, cút ra ngoài. Đưa hắn vào ngay. Quá nhẹ tay rồi. Hắn vẫn còn giá trị đối với tôi. Cút khỏi đây ngay.
Giang Phàm, anh có ý gì đây? Tôi từng nghĩ anh là người đáng để bồi dưỡng. Tôi nghĩ nếu anh làm việc chăm chỉ cho tôi, khi tôi có thịt để ăn, ít nhất anh cũng sẽ được hút chút canh. Tôi không ngờ anh lại mù quáng đến vậy. Thật phí công tôi muốn bồi dưỡng anh. Cô bồi dưỡng tôi. Đỗ Quảng Thông nói đúng. Cô chỉ là con gà muốn làm phượng hoàng, sống trong thế giới ảo tưởng của riêng mình. Giám đốc phụ trách, tôi nghĩ cô nên soi gương lại, xem mình trông như thế nào. Ý anh là sao? Ý anh ấy là... Cô đang mơ đấy. Không, Tần Tổng. Ý cô là gì? Trương Tử Manh, đừng tưởng tôi không biết những việc cô đã làm. Tần Tổng, đừng tin những lời dối trá đó. Tôi không làm gì cả. Không làm gì cả. Vậy thì cô đã gạt Trương Tuyết Nhi sang một bên và thay thế các nhân viên cốt cán bằng người của mình, và còn cấu kết với Đỗ Quảng Thông đó để tiết lộ bí mật thương mại của công ty. Bất kỳ điều nào trong số này đủ để tôi khởi tố cô. Khởi tố? Không, Tần Tổng. Tần Tổng, cô không thể làm vậy với tôi. Tôi là người đã lấy dự án cho tập đoàn Đại Thịnh. Đúng vậy, vì vậy công ty đã quyết định tạm thời không truy cứu vụ việc này. Chỉ là cô bị sa thải kể từ ngày mai. Cô không thể làm vậy với tôi. Điều này không đúng. Tôi đã đóng góp đáng kể cho tập đoàn này. Tôi phải được đối xử xứng đáng. Xin lỗi, điều đó sẽ không bao giờ xảy ra. Gieo nhân nào gặt quả nấy. Không phải như vậy. Cậu chủ, màn trình diễn của tôi vừa rồi được không? Có phần thưởng nào không? Muốn phần thưởng sao? Được rồi. Không phải cô rất muốn học diễn xuất sao? Khi mọi việc ổn định hơn một chút, tôi sẽ bảo Mộ Hàn sắp xếp cho cô đi học vài năm. Tuyệt vời, tôi biết cậu là nhất mà, cậu chủ. Bây giờ, về tên Đỗ Quảng Thông đó, mặc dù đã mất dự án, nhưng vẫn chưa tới đường cùng. Nhắc Mộ Hàn tiếp tục gây áp lực, đuổi những con chuột đang trốn trong hang ra. Hiểu rồi, tôi sẽ đi tìm chị Mộ Hàn ngay bây giờ. Đi đi. Cậu chủ. Mộ Hàn. Tôi phải nói với Tử Manh ngay lập tức. Tử Manh, có chuyện lớn rồi. Tôi đã phát hiện ra một bí mật động trời. Giang Phàm có thể là chủ sở hữu bí mật của tập đoàn Long Đằng. Không thể nào. Có thể chứ. Nghe này, tôi vừa thấy phó chủ tịch tập đoàn Long Đằng. Cô ấy tên gì nhỉ? Tần Vãn Xuân. Cô ấy gọi Giang Phàm là cậu chủ, và Giang Phàm nói với cô ấy tiếp tục gây áp lực cho Đỗ Quảng Thông. Tôi nói cho cô biết nhé, tôi đã tận mắt chứng kiến, không bỏ sót chi tiết nào. Nếu anh ta thực sự là người đứng đầu tập đoàn Long Đằng, làm sao? Chuyện này có thể xảy ra. Nếu đó là thân phận thật của anh ta, thì mọi chuyện đều có lý. Tại sao Tần Vãn Xuân luôn bảo vệ anh ta? Tại sao anh ta luôn xoay chuyển tình thế vào phút cuối? Tôi thật là ngu ngốc. Tôi đã có thể là vợ của một ông chủ lớn, nhưng tôi lại đi làm đồ chơi cho một tên tép diêu. Tử Manh, đừng lo quá. Mọi chuyện vẫn có thể cứu vãn được. Cứu vãn? Làm sao có thể cứu vãn được nữa? Để tôi phân tích cho cô nghe. Thứ nhất, cô và Giang Phàm vẫn là vợ chồng. Ai cũng biết hai người đã tổ chức đám cưới. Hai người vẫn chưa chính thức ly hôn. Vì vậy, chúng ta sẽ áp dụng phương pháp khiêm tốn, chân thành xin lỗi họ. Dù sao, cô vẫn là vợ anh ta, luôn có cơ hội để hòa giải. Nước đổ khó hốt, gương vỡ khó lành. Bây giờ, hãy nghe tôi nói tiếp đi. Đó mới chỉ là điểm thứ nhất. Điểm thứ hai là gì? Vài ngày nữa là ngày giỗ của Giang Quốc Thái. Dù Giang Phàm giàu có đến đâu, anh ta cũng phải quay về làm lễ tưởng niệm. Chúng ta cũng sẽ đi. Chúng ta sẽ làm một màn kịch lớn, và sau đó lấy lòng những người xung quanh anh ta, kéo họ về phía chúng ta. Cách này không được, vô ích thôi. Nếu tất cả đều thất bại, tôi còn một lá bài tẩy cuối cùng, khiến họ phải khuất phục. Lá bài gì? Nó liên quan đến bí mật của Giang Quốc Thái. Mẹ, con về rồi. Lại mua thêm đồ nữa sao? Con mua gì vậy? Lãng phí tiền bạc. Mẹ, bây giờ chúng ta không thiếu tiền. Sao lời nói của con nghe khó chịu vậy? Không thiếu tiền là sao?
Tất cả là nhờ chú con để lại cho con tài sản thừa kế. Nếu không có số tiền đó, con nghĩ con có thể tự kiếm được nhiều như vậy sao? Người thì nên sống theo khả năng của mình. Đừng để hào nhoáng nhất thời làm mơ mắt. Con hiểu rồi, mẹ. Hiểu rồi thì tốt. Ngày mai là ngày giỗ của ba con mau đi tắm và ngủ ngon nhé. Ngày mai chúng ta sẽ đi cùng nhau. Vâng. Này, bạn cũ, lâu rồi không gặp, dạo này thế nào? Cô làm gì ở đây? Chúng ta là người một nhà mà, và người nhà nên thường xuyên thăm hỏi nhau. Ngày mai không phải là ngày giỗ của Quốc Thái sao? Vì vậy, tôi đưa Tử Manh đến đây để hai người họ có thể đến viếng và an ủi linh hồn của Quốc Thái. Chúng tôi không xứng đáng nhận sự kính trọng của cô. Giang Phàm, tiễn khách. Cô không được chào đón ở đây, xin mời ra về. Giang Phàm, chúng ta là người một nhà. Cậu và Tử Manh vẫn là vợ chồng. Đừng để một cuộc cãi vã nhỏ xen vào giữa hai người. Có gì mà không thể tha thứ. Hơn nữa, Tử Manh đã tỉnh ngộ rồi. Cô ấy sẽ không làm điều gì ngu ngốc nữa. Lần này đến đây vì muốn bắt đầu lại với cậu. Anh ơi, em biết em đã sai. Từ giờ trở đi em sẽ là một người vợ tốt. Xin hãy tha thứ cho em, chồng yêu. Cô đừng diễn nữa. Thật kinh tởm. Em thực sự biết mình đã sai. Giang Phàm, Tử Manh thực sự biết lỗi rồi. Xin hãy tha thứ cho cô ấy. Cô ấy thậm chí đã bỏ cái đứa con hoang đó vào hôm qua rồi. Cô dùng bất cứ thủ đoạn nào để đạt được điều mình muốn. Cậu nói vậy là ý gì? Cái này gọi là cắt đứt quá khứ và bắt đầu lại từ đầu. Tôi không muốn phí lời với hai người. Cô đi hay không? Không đi. Tôi đánh gãy chân cô giờ. Tôi phang cô bằng cây sào này bây giờ. Cô đang làm cái gì vậy? Em thật sự biết mình sai rồi. Chồng ơi, em quỳ xuống xin lỗi cũng được. Em biết những việc em làm trước đây là không thể tha thứ được. Em không xứng đáng được anh tha thứ. Nhưng lần này em thề em sẽ thay đổi, sống một cuộc sống lương thiện. Anh không thể cho em một cơ hội nữa sao? Giang Phàm, Tử Manh của chúng ta lần này thực sự biết mình sai rồi. Tôi cầu xin anh. Nếu không được, tôi sẽ quỳ xuống trước mặt anh. Đừng có giở trò đó với tôi. Đừng tưởng tôi không biết. Cô đang tính toán gì? Ý anh là gì? Đừng giả ngu với tôi. Cô nên biết tôi là ai bây giờ. Anh là ai? Không phải anh chỉ là Giang Phàm, quản lý an ninh của tập đoàn Long Đằng sao? Chồng tôi. Anh còn có thể là ai nữa? Cứ diễn tiếp đi. Chúng tôi thực sự không diễn. Không diễn? Vậy sao lại quỳ xuống dễ dàng thế? Đừng tưởng người khác là kẻ ngốc. Các người mới là kẻ ngốc khi nghĩ vậy. Đi hay không? Tôi không muốn nhìn thấy cô. Cút đi. Được. Giang Phàm, anh gan lắm. Được rồi, không diễn nữa phải không? Tôi thật sự không ngờ một tên vô dụng lại là người đứng sau tập đoàn Long Đằng. Phải nói là diễn xuất của anh thật tuyệt vời. Anh đã lừa được tất cả mọi người. Cô quá khen. Được rồi, Giang Phàm, đừng nghĩ anh đã thắng. Nói cho anh biết, màn kịch thật sự vẫn chưa bắt đầu. Con định làm. Mẹ, bây giờ đừng nói chuyện này nữa. Đi thôi. Tạm biệt. Mẹ, bọn họ còn có chiêu trò gì nữa không? Bọn họ còn có thể giở trò gì nữa? Có lẽ chẳng qua là gọi Ngũ Độc Nhất Mạch đến. Như thế cũng tốt. Mẹ đang tự hỏi làm thế nào để dụ lũ chuột đó ra khỏi hang. Mộ Hàn, là anh đây. Ngũ Độc Nhất Mạch có thể sẽ ra tay vào ngày giỗ của cha anh. Thông báo cho mọi người sẵn sàng chiến đấu. Cái gì? Cô chắc chắn tên vô dụng Giang Phàm đó là người đứng sau tập đoàn Long Đằng sao? Chắc chắn. Hèn gì tôi không bao giờ loại bỏ được hắn. Thằng nhóc đó đã giả nai suốt thời gian qua. Có vẻ như không thể để hắn sống được. Nhanh chóng thông báo cho Ngũ Độc Nhất Mạch. Giang Phàm không chỉ đứng sau tập đoàn Long Đằng, mà hắn còn là con trai của Giang Quốc Thái. Tôi không cần phải giải thích. Gia tộc Giang đại diện cho cái gì? Người chắc chắn đó là gia tộc Giang gia.
Kính chào ngài. Hãy cho ta biết câu trả lời. Nhưng mà, chẳng phải ngài sẽ biết nếu tự mình đến đó sao? Huyền môn mật thuật của gia tộc Giang nằm trong quan tài của Giang Quốc Thái. Rất tốt. Thông tin chính xác. Ta đảm bảo ngươi sẽ giàu sang phú quý cả đời. Mẹ chuẩn bị xong chưa? Đến rồi. Mẹ, cái này là gì vậy? Lát nữa con đi viếng cha con đi. Mẹ sẽ ở nhà. Mẹ không đi sao? Ngũ độc nhất mạch đến rồi sao? Đúng vậy. Ân oán giang hồ đã đến lúc giải quyết rồi. Mẹ đừng lo. Con đã cử Giang Mộ Hàn đi chuẩn bị rồi. Ngay khi ngũ độc nhất mạch xuất hiện, con sẽ khiến chúng phải hối hận. Chuyện giang hồ không phải chuyện con nên nhúng tay vào. Con phải hiểu rằng những người này hoàn toàn khác với người thường. Nghe mẹ, đi thắp hương cho cha con đi. Chuyện còn lại để mẹ lo. Không, mẹ, con phải ở lại đối mặt với bọn chúng cùng mẹ. Lại muốn cãi lời mẹ nữa sao? Đi mau. Phần còn lại ta sẽ xử lý. Quá muộn rồi. Giang gia, hôm nay toàn bộ người của Giang gia sẽ bị tiêu diệt. Đồ khốn, thả con trai ta ra. Nó không phải người của giang hồ. Ngươi không thể phá vỡ quy tắc, làm hại người ngoài. 12 môn phái sẽ liên thủ chống lại ngươi. Tần nữ hiệp, nữ kiếm khách từng làm chấn động võ lâm. Ta không ngờ ngươi lại ngây thơ đến vậy. Ngươi có ý gì? Lấy mạng ngươi và con trai ngươi. 12 môn phái làm sao biết được ta làm hại người ngoài? Ngươi chắc chắn mình có thể đánh bại ta? Dĩ nhiên là không. Vì vậy ta sẽ dùng mạng của nó để đổi lấy mạng của ngươi. Ngươi dám? Nếu ngươi muốn nó sống, hãy tự phế cánh tay phải của mình đi. Được, ta sẽ làm. Giang Quốc Thái, ông còn sống, xuống mổ đi. Tương truyền rằng trong độn giáp thuật của Giang gia có một bí thuật niêm phong giọt tinh huyết cuối cùng trước khi qua đời và nằm im trong quan tài. Sau đó, nếu hậu nhân gặp phải, nếu gia tộc đứng trước nguy cơ diệt vong, nó có thể đánh thức tổ tiên đang ngủ say và giải phóng sức mạnh cuối cùng của họ để tiêu diệt kẻ thù. Ta nói, có đúng không? Biết vậy, sao ngươi còn không đầu hàng? Vì ta biết, nên ta đã chuẩn bị sẵn sàng. Nhìn cái này đi. Ta đã biết mà. Vòng tay của chúng ta đã biến mất. Chuyện này liên quan đến ngươi. Ngươi muốn phá hủy vòng tay và chặt đứt gốc rễ của Giang gia chúng ta. Nhưng điều ngươi không biết là dù không có vòng tay, chúng ta vẫn có thể triệu hồi thần tiên. Ngươi biết không? Thiên địa vô biên vô tận, vạn pháp quy nguyên, cửu thiên lôi đình. Mẹ ơi, cha còn sống. Ông ấy đi đâu với lão già đó vậy? Chúng ta có nên đi tìm ông ấy không? Chuyện của giang hồ con đừng xen vào.